số các cái điều không liên quan, nhưng mà tôi sẽ quay trở lại bài giảng ngay lập tức. Let's start with the definition of canal preparation. It's the creation of a space that can easily receive a three-dimensional cleaning and filling, of course, maintaining absolute fidelity to the original anatomy. Và chúng ta hãy quay trở lại cái định nghĩa về cái việc mà chúng ta sửa soạn ống tủy là như thế nào. Việc chúng ta tạo ra một khoảng ở trong hệ thống ống tủy để có thể làm sạch cũng như là hàn kín hệ thống ống tủy theo 3 chiều trong không gian. Tuy nhiên chúng ta phải duy trì các cái cấu trúc giải phẫu tự nhiên của nó. The first clinician who provided a detailed discussion about canal preparation was Professor Schilder from the United States. Thì những cái tiêu chí đầu tiên trong việc làm sạch và tạo hình hệ thống ống tủy đã được bác sĩ Schilder đưa ra vào năm 1974 tại Mỹ. And I'm sure that all of you perfectly know the objective of canal preparation enunciated by Schilder, like the continuously tapering preparation, the respect of the anatomy, and of course the complete emptying of the root canal system. Thì tôi tin chắc rằng là tất cả chúng ta ở đây ai cũng có thể nhớ tới những cái tiêu chí cơ sinh học của Schilder, là chúng ta phải chuẩn bị hình thái hệ thống tủy với dạng thuôn, và chúng ta phải tôn trọng cái hình thái giải phẫu hệ thống tủy như thế nào. Và việc rất là quan trọng là chúng ta phải lấy đi toàn bộ các cái thành phần của vi khuẩn cũng như là sản phẩm chuyển hóa của vi khuẩn trong lòng hệ thống ống tủy. At the time of Schilder, canal preparation was not technically easy at all because many manual files were involved. It was a very long-lasting procedure. Và để đạt được các cái tiêu chí về cơ sinh học của Schilder thì thời bấy giờ thì chúng ta là một cái việc mà chúng ta thực hiện những kỹ thuật không hề đơn giản. Chúng ta phải đi qua một cái quy trình với rất là nhiều các loại dụng cụ khác nhau. And it was a procedure not risk-free due to the stiffness of the stainless steel file involved. Và hầu hết tất cả các cái file tạo hình thời bấy giờ thì đều là các cái file rất là cứng. Thanks to nickel titanium, endodontics changed, and the introduction of nickel titanium should be considered a true revolution in endodontics. Đối với lại ngành nội nha thì một cuộc cách mạng rất là lớn đó chính là việc mà người ta đã tìm ra cái vật liệu nickel titanium. Achieving the Schilder objectives became easier, safer, and faster. Và cái việc mà chúng ta đạt được các tiêu chí sinh học, cơ sinh học của Schilder nó trở nên dễ dàng hơn, nhanh hơn và an toàn hơn. Thanks to nickel titanium, the outcome of shaping is more predictable. Và cái việc mà chúng ta tạo hình bằng châm nickel titanium thì cũng làm cho chúng ta có thể kiểm soát được tốt hơn cái hình thái của hệ thống tủy sau khi tạo hình. Thanks to nickel titanium, the percentage of success of the whole endodontic treatment is increased. Và cũng bởi có cái vật liệu mới này mà chúng ta đã đẩy được cái tỷ lệ thành công của nội nha trên toàn thế giới tăng cao lên. It's very easy to understand the reason for the better outcomes, and it depends on the fact that we can prevent all the typical complication of the stainless steel files from happening using nickel titanium. Một điều dễ hiểu là cái việc mà chúng ta tạo hình bằng một cách cơ học, làm thế nào để có thể đạt được hiệu quả của các tiêu chí cơ sinh học, là cái việc mà khi chúng ta sử dụng các vật liệu an toàn thì chúng ta sẽ tránh được những cái tai biến. The typical complications are due to the rigidity of the stainless steel, and they are represented by ledging, transportation, strip perforation, direct apical perforation. Thì đối với cái việc mà khi chúng ta sử dụng các cái vật liệu rất là cứng để tạo hình hệ thống tủy thì nó sẽ tạo ra các cái tai biến. Ví dụ như chúng ta làm khớp thành hệ thống tủy, chúng ta di chuyển chóp răng và chúng ta gây thủng thành hệ thống tủy, cũng như là chúng ta làm xé rộng chóp răng. Ok. Yes, something. Sorry, it's blocked. Just one second, it seems to be blocked, the clicker. Okay,
Sorry. It's okay. It's okay. So, fortunately, thanks to nickel titanium, the outcome of the root canal shaping is more predictable. And the good news is that all the operator can achieve the same good results. Và một cái điều rất là quan trọng là đối với cái việc mà sử dụng các cái dụng cụ tạo hình bằng nickel titanium thì làm cho chúng ta có thể kiểm soát được cái mục tiêu tạo hình hệ thống tủy. Và đối với lại cái dụng cụ này thì hầu như tất cả các nhà lâm sàng có kinh nghiệm mà khi sử dụng nó thì có thể tạo ra được những cái hình thái hệ thống tủy rất là an toàn và có cái độ thuần rất là tốt. So this is a very frequently asked question: which is the best rotary file? I'm sorry, can you repeat it? Yes, a very frequently asked question is: which is the best rotary file? Thì một cái câu hỏi mà hầu như chúng ta vẫn cứ thường hỏi khi chúng ta sử dụng các cái dụng cụ nickel titanium này thì là cái hệ thống nickel titanium nào là cái hệ thống tốt nhất? If I have to honestly answer this question, I have to say that the success in endodontics doesn't depend on the brand of the rotary file, but it depends on the hands and on the brain of the clinician. Thì để trả lời các bạn một cách chân thành thì tôi xin nói với các bạn rằng là kết quả điều trị nội nha không phụ thuộc vào bất cứ một cái tên tuổi của một cái hãng nào mà có dụng cụ nickel titanium. Sự thành công của nội nha phụ thuộc vào kỹ năng ở bàn tay của các bạn cũng như là trí tuệ của các bạn, sự hiểu biết của các bạn về nội nha ra làm sao. But of course, if I have to answer the question and say which is the best rotary file, I have to honestly say that the first rotary file that appeared on the market in 1993 were not so good like the actually available rotary file. Thì nếu mà bắt buộc phải trả lời câu hỏi thì chúng ta sẽ đi xem là những cái file nickel titanium có trên thị trường là như thế nào. Thì cái file nickel titanium thị trường mà là cái ở trên thị trường là một cái châm xoay đầu tiên thì xuất hiện trên thị trường từ năm 1993. Actually available night eye files are made from a new generation of night eye alloys. Thì sau đó thì có rất là nhiều các sự tiến bộ về cải tiến các dụng cụ nickel titanium và đặc biệt là nó có những cái sự thay đổi về tính chất của kim loại để tạo ra cái file dẻo này. Just to give you an example, we can mention the M-wire nickel titanium belonging to Protaper Next. Để lấy một ví dụ cho các anh chị biết về cái cuộc cách mạng làm thay đổi các cái dụng cụ, các cái vật liệu nickel titanium, các cái hợp kim này thì các anh chị có thể thấy rằng là cái kim loại MY cũng đã là một cái đột phá trong cái file Protaper Next. Or the golden alloys belonging to Protaper Gold and W1 Gold. Sau đó thì các cái hợp kim này thì còn được thay đổi bằng cách là xử lý nhiệt và nó tạo ra các kim loại mà có cái đặc tính dẻo hơn cho chúng ta hai cái file mới là Protaper Gold và Wave 1 Gold. According to the literature, in particular, the latest review as regards metallurgy, there is a superiority of the new night eyes alloys over the traditional ones. Thì theo một số các nghiên cứu trong y văn thì người ta thấy rằng là nếu mà sử dụng các cái vật liệu mà hợp kim để chế tạo ra các cái file mà được xử lý nhiệt hóa học thì thấy rằng là nó đem lại các hiệu quả an toàn hơn. Now, regardless metallurgy, in the area of canal preparation, the main three steps are scouting, glide path, and shaping, where scouting means exploration, glide path means preliminary enlargement, and shaping is the definitive enlargement with tapering. Thì trong cái kỷ nguyên của nickel titanium thì người ta sẽ chia cái phần mà chúng ta tạo hình hệ thống tủy ra làm rất là nhiều, ra các giai đoạn khác nhau. Thứ nhất là chúng ta sẽ đi tìm để khám phá các cái vị trí của các hệ thống tủy. Sau đó thì chúng ta sẽ tạo đường trượt. Cái việc tạo đường trượt tức là cái
thời cái thì đầu tiên khi mà chúng ta bắt đầu mở rộng tối thiểu các cái hệ thống tủy, và cái giai đoạn cuối cùng là giai đoạn tạo hình hệ thống tủy, tức là chúng ta sẽ mở rộng hình thái hệ thống tủy theo hình thuôn, độ thuôn và tôn trọng cái giải phẫu của nó. Of course, the shaping is actually mechanized. We need endomotor for night-eye rotary file or reciprocating files. Và đương nhiên thì các cái dụng cụ mà tạo hình hệ thống tủy thì nó được động cơ hóa bằng cách là nó đưa vào các cái tay khoan, và các cái tay khoan này thì có thể là xoay liên tục hoặc là có thể xoay tới xoay lui. But there's still a manual part of the procedure because, of course, the scouting and the minimal glide path are still a manual part of the procedure, and they are also called, just to use one word, manual negotiation. Tuy nhiên thì cho dù các bạn sử dụng bất cứ một cái loại file nào để tạo hình hệ thống tủy thì các bạn vẫn phải dùng các cái file tay để chúng ta định vị hệ thống tủy, cũng như là chúng ta tạo cái đường trượt nguyên thủy ban đầu bằng các cái dụng cụ cầm tay. So the original anatomy is pre-enlarged using small files, and after that the rotary file will give the conicity to the canal. Thì cái việc mà chúng ta tạo đường trượt cũng như là thăm dò hệ thống tủy thì tức là chúng ta sử dụng các K file, và thông thường là K file số 10 để chúng ta đi được vào và thăm dò cái hình thái giải phẫu hệ thống tủy. Và sau khi đã tạo được đường trượt thì các cái file sử dụng các cái file rotary hoặc là racket thì nó có thể tạo ra được các cái dạng thuôn cho hệ thống tủy. The manual part of the procedure is very important for two reasons. Mà chúng ta thăm dò cũng như là tạo đường trượt có một ý nghĩa rất là quan trọng. The first, it enables the operator to understand anatomy and customize the sequence of canal preparation with rotary file. Điều đầu tiên là việc mà chúng ta sử dụng các K file để thăm dò hệ thống tủy làm cho chúng ta hiểu biết hơn về cái hình thái giải phẫu hệ thống tủy, và cũng như là cái độ rộng hẹp của hệ thống tủy. Và nhờ vào cái việc này chúng ta có thể tạo ra cho mình được một cái chiến lược làm thế nào để chúng ta có thể tạo hình được hệ thống tủy. The second reason is that manual file creates space for rotary. In this way, we dramatically reduce the incidence of the file separation event. Và việc thứ hai nữa, một cái yếu tố rất là quan trọng là khi tạo đường trượt và thăm dò hệ thống tủy thì chúng ta sẽ mở đường để cho các cái file, các cái châm xoay máy có thể đi vào trong lòng hệ thống tủy, và điều này thì giảm đáng kể các cái nguy cơ mà chúng ta làm gãy dụng cụ trong lòng của hệ thống tủy. Okay. What I'm saying is demonstrated by hundreds and hundreds of articles in the scientific literature. Thì những cái điều này thì có rất là nhiều các đã được khẳng định qua rất là nhiều nghiên cứu ở trong y văn. Also, the latest review of the literature appeared on the Journal of Endodontics established the importance of manual file in providing understanding of the anatomy to the clinician and in providing also a precious preliminary enlargement of the canal body. Thì như các bạn đã thấy rằng là cho đến tận cả những ngày gần đây thì đã có những cái nghiên cứu về tổng quan về vai trò của việc định vị hệ thống tủy, tạo đường trượt và mở rộng nguyên thủy cái hệ hình thái hệ thống tủy trong việc tạo hình hệ thống tủy. Và người ta khẳng định rằng là cái việc mà chúng ta sử dụng file tay làm cho chúng ta có thể hiểu biết hơn, cũng như là chúng ta có thể xác định được một cách rõ ràng cái hình thái hệ thống tủy, và từ đó thì chúng ta có thể tạo điều kiện cho việc tạo hình hệ thống tủy một cách có hiệu quả. According to the AAE, the canal scouting and also the minimal glide path are important guidelines. Thì theo Hiệp hội Nội Nha Hoa Kỳ thì người ta cũng khẳng định rằng là việc chúng ta sử dụng các cái file tay
Nhất là các cái file như là ca file số 10, trước khi chúng ta sử dụng các cái châm xoay thì cũng là một cái việc mà làm cho chúng ta tạo hình một cách hệ thống tủy một cách hiệu quả và an toàn hơn. They say always use manual files before rotary files. Và việc bắt buộc chúng ta phải sử dụng bất cứ các cái file tay trước khi sử dụng bất cứ một cái dụng cụ châm xoay nào là rất cần thiết. In particular, scouting and glide path preparation are considered golden rules for a safe rotary preparation. Và cái việc mà chúng ta sử dụng các file tay này để trượt vào trong lòng hệ thống tủy cũng như chúng ta mở rộng cái đường trượt của hệ thống tủy này được coi như là các cái quy luật vàng để chúng ta có thể tạo hình hệ thống tủy bằng file niken titanium một cách an toàn hơn. I follow these guidelines in 100% of my cases, including routine cases and also the more difficult ones. Tôi sử dụng cái file tay này trong tất cả các trường hợp của tôi, 100% các cái ca lâm sàng của tôi, và cho dù đó là một cái ca lâm sàng hết sức đơn giản hay là những cái ca lâm sàng rất phức tạp. I strongly believe that a good canal negotiation, including a good scouting and good minimal glide path, is the best way to checkmate an enemy, is the winning move toward the success. Và tôi tin rằng là cái việc chúng ta sử dụng file tay để chúng ta định vị cái hệ thống tủy cũng như là tạo cái đường trượt mở rộng tối thiểu trước khi sử dụng bất cứ một cái châm xoay nào, và đó là cái điều kiện tiên quyết để cho chúng ta có thể nắm giữ được cái hình thái hệ thống tủy cũng như là tạo hệ thống tủy một cách an toàn và hiệu quả hơn. Of course, this is not only my opinion, but it's what is demonstrated by the scientific literature. Đó cũng không phải là ý kiến của cá nhân tôi, mà đó là ý kiến từ rất là nhiều các cái tổng kết trong những cái nghiên cứu của y văn. The canal negotiation can be considered a predictor of the outcome of the case. Thì cái việc mà chúng ta sử dụng các cái file cầm tay này, đó cũng chính là các cái yếu tố rất là quan trọng để cho chúng ta có thể tạo hình hệ thống tủy một cách an toàn hơn và có thể tiên lượng được cái kết quả tốt hơn. In case of successful negotiation, there are high possibilities, high chances about the success of the whole treatment. On the opposite, a failing negotiation is a predictor of failure of the whole treatment. Cái việc mà chúng ta có thể định vị cũng như là tạo đường trượt thật tốt, nó làm tăng tỷ lệ thành công của toàn bộ quá trình điều trị tủy. Tuy nhiên thì nếu mà chúng ta thực hiện cái quá trình này không tốt thì chúng ta có thể thất bại ngay từ những bước đầu tiên. In case of failing negotiation, we cannot achieve a complete root canal treatment because rotary file cannot get to length, irrigants cannot get to length, and also the obturation cannot completely fill the canal. And incomplete treatment is the first cause of failure in endodontics. Và cái việc mà chúng ta thất bại khi mà chúng ta sử dụng các cái file tay này để định vị cũng như là thông suốt toàn bộ hệ thống tủy thì nó làm cho chúng ta không thể tạo hình hết toàn bộ hệ thống tủy cho đến hết chiều dài làm việc, làm cho dung dịch bơm rửa của chúng ta không được tiếp cận hết tới cái chiều dài làm việc và không đi được tới vùng 1/3 chóp, cũng như là chúng ta không hàn kín hết được toàn bộ hệ thống tủy. Và cái việc mà chúng ta hàn chưa hết hệ thống tủy, tức là chúng ta xử trí chưa hết toàn bộ chiều dài hệ thống tủy, là cái yếu tố mà thất bại, mang lại cái thất bại với tỷ lệ cao nhất. Let me give you some scientific data. Tôi sẽ đưa cho các bạn một số các cái con số thống kê như thế này. A complete treatment is so important because 1 millimeter left untreated means about 80,000 bacteria left inside the canal. Nếu chúng ta bỏ sót 1 mm ở trong lòng hệ thống tủy mà chưa được làm sạch, đặc biệt là vùng chóp, thì chúng ta sẽ để sót lại khoảng độ 80.000 vi khuẩn. 1 millimeter lost in working length means a decrease of the percentage of success by 14%. Và cứ mỗi 1 mm chúng ta chưa làm sạch cũng như là hàn kín hệ thống tủy thì chúng ta làm tăng cái tỷ lệ thất bại lên tới 14%.
If during negotiation we create a ledge, we damage the anatomy, there is a decrease of the percentage of success by 40%. Và nếu như chúng ta mà với kỹ năng không tốt, chúng ta sử dụng phai tay nhưng mà chúng ta tạo ra các cái vùng lẹm cũng như là chúng ta làm khớp hệ thống tủy, thì nếu cái việc như thế này là chúng ta không tôn trọng được cái hình thái giải phẫu hệ thống tủy và chúng ta làm giảm cái tỷ lệ thành công đi khoảng 40%. Okay. Now, I've been underlining up to now the importance of negotiation. Let's talk about shaping now. Và bây giờ thì tôi đã nói xong cái vai trò quan trọng của việc định vị hệ thống tủy cũng như là tạo đường trượt. Và bây giờ chúng ta sẽ bước sang cái phần tiếp theo, đó là tạo hình hệ thống tủy. When I started my career as endodontist back in 1996, my canal preparation was totally different from the actual one. Thì khi mà tôi bắt đầu cái sự nghiệp của mình vào năm 1996 thì cái lúc đó thì cái việc tạo hình hệ thống tủy thì nó khác rất nhiều so với những gì tôi đang làm hiện nay. Many manual files were involved, of course, Gates Glidden bar for the coronal and middle third, and profile 06 and 04 for the apical third. Hiểu cái thời bấy giờ thì tôi dùng cây Gates Glidden để tạo hình từ miệng hệ thống tủy cho tới 2/3 trên của hệ thống tủy. Còn lại cái phần 1/3 chót thì chúng tôi tạo hình bằng profile. So it was a very long-lasting procedure because many files were involved. Ở cái thời bấy giờ thì khi tôi tạo hình hệ thống tủy thì có rất là nhiều các cái file mà tôi cần phải sử dụng. And also pretty aggressive due to, of course, the use of Gates Glidden bars and the stiffness of profile 06. Thì cái việc mà chúng ta tạo hình hệ thống tủy với những cái dụng cụ rất là sắc cũng như là các cái dụng cụ rất là cứng như là Gates Glidden thì nó đem lại những cái hiệu quả không tốt cho răng. Sometimes canals resulted dangerously weakened. Và nếu mà khi chúng ta sử dụng các cái dụng cụ không tốt này thì nó sẽ tạo ra các hình thái hệ thống tủy rất là rộng và nó làm yếu thành của hệ thống tủy. Clinicians approaching endodontics in 2021 are more lucky because they have more choice and more conservative instruments. Và các cái dụng cụ ngày nay thì nó được cải tiến hơn rất là nhiều, là nó bảo tồn cũng như là nó tôn trọng hình thái giải phẫu hệ thống tủy. During my daily practice, I use several rotary files, including ProTaper Next and ProTaper Gold, but I really love the chance offered by TrueAnatomy, the chance of preparing the canals with the minimal invasion. Thì tôi cũng đã sử dụng rất là nhiều các loại hệ thống khác nhau, ví dụ như là ProTaper Next, ProTaper Gold, nhưng mà tôi thực sự yêu quý cái loại dụng cụ mới này, đó chính là TrueAnatomy. TrueAnatomy belongs to a new trend in medicine and, of course, dentistry, the trend to the minimal invasion. Thì cũng như là các cái xu hướng trong nội nha cũng như là các xu hướng trong nha khoa nói chung, thì cái hệ thống TrueAnatomy nó là một trong những cái hệ thống mà xâm lấn tối thiểu, hoặc là người ta gọi là các cái file nội nha xâm lấn tối thiểu. This doesn't mean that objectives of the root canal treatment are changed. We want to still successfully prevent apical periodontitis from happening, and we want still to successfully treat apical periodontitis. Thì cái việc mà chúng ta sử dụng các cái file nội nha mà xâm lấn tối thiểu này thì nó vẫn đảm bảo được cái nguyên tắc cũng như là cái mục đích là chúng ta làm sạch toàn bộ cái hệ thống ống tủy và chúng ta tạo điều kiện cho việc liền thương ở những cái tổn thương ở vùng chóp. What is changed is that with TrueAnatomy, we want to achieve these objectives, but preserving the dental structure, saving the maximum amount of healthy dental structure. Vậy thì cái file TrueAnatomy này thì nó có cái bước đột phá gì? Ngoài cái việc là nó vẫn có thể tạo hình hệ thống tủy mà làm sạch được toàn bộ và các cái vi khuẩn
làm cho chúng ta có thể hàn kín được hệ thống tủy theo 3 chiều. Thì nó còn làm giảm cái việc mà chúng ta lấy đi những cái phần ngà trên thành hệ thống tủy không cần thiết, tức là chúng ta bảo tồn tối đa mô răng. The pioneer of minimal invasive endodontics was Dr. David Clark from United States. Thì cái việc cái việc mà tạo ra cái file này thì là bởi hai cái nhà khoa học, một là Over Peter ở Mỹ. Yes, he was the first realizing that the long-term retention of the tooth and resistant to fracturing are directly proportional to the residual tooth structure. Thì ông là cái người đầu tiên đã phát hiện ra rằng là cái việc mà những cái răng có thể có cái tuổi thọ lâu hơn sau khi điều trị Nội Nha thì nó phụ thuộc vào một cái phần, một cái yếu tố rất là quan trọng, đó chính là cái cấu trúc ngà răng ở phần cổ răng. In particular, the objective of the minimal invasive endodontics is to preserve the so-called pericervical dentin. Và cái việc mà chúng ta làm cái nội nha xâm lấn tối thiểu để có thể tăng cái tuổi thọ của răng là cái việc mà chúng ta sẽ bảo tồn cái phần ngà ở quanh cổ răng, hay người ta gọi là PCD. The pericervical dentin, by definition, is the dentin we find 4 mm below, 4 mm above the crestal bone. Thì chúng ta định nghĩa cái vùng ngà này là gì? Nó là 4 mm phía trên và 4 mm phía dưới của mào xương hổ răng. And now I'm going to explain why it's so important to preserve the pericervical dentin. And the reason is that this is the most susceptible area to fracturing. Và bây giờ tôi sẽ giải thích là tại sao cái vùng ngà này nó rất là quan trọng và nó đóng vai trò như thế nào trong việc kéo dài tuổi thọ của răng. If we save, in other words, pericervical dentin, if we preserve pericervical dentin, we can reduce the percentage of fractured teeth. Nếu mà chúng ta bảo tồn được cái phần PCD này, chúng ta sẽ làm giảm cái tỷ lệ gãy vỡ của răng sau điều trị nội nha. The scientific literature found that tooth weakening is a very big problem. Thì là cái việc mà chúng ta làm yếu đi cái thành răng ấy, thì đó là cái việc mà chúng ta đem lại những cái nguy cơ rất là lớn. And the reason is that tooth weakening is the first cause leading to teeth extraction. Và cái việc mà các cái răng bị gãy vỡ ngay sau khi điều trị nội nha, đó là một cái nguyên nhân, đó là một cái nhóm nguyên nhân có tỷ lệ cao nhất trong việc chúng ta phải nhổ răng. We have concordant data from the 90s up to 2018 showing that the weakening of the tooth is a big risk when we do the root canal treatment. Chúng ta có rất là nhiều các nghiên cứu từ năm 1999 cho tới năm 2018 đã khẳng định rằng là cái việc mà chúng ta không giữ được cái phần ngà ở cổ răng cũng như là không tái tạo tốt cái thân răng sau khi điều trị nội nha thì cũng là một cái nguyên nhân gây ra thất bại lớn. Of course, it's very important to clarify which are the causes of the tooth weakening. Tuy nhiên thì cái việc mà xác định đâu là nguyên nhân chính để dẫn tới cái răng sau khi điều trị nội nha bị yếu đi cũng rất là khó khăn. We have causes independent from the operator, like caries and trauma. Có rất là nhiều các nguyên nhân mà chúng ta không có thể nói được nguyên nhân nào là nguyên nhân chính. Và một trong những cái nguyên nhân đấy thì rất là nhiều người nói rằng là đó là do tình trạng sâu răng hay là sang chấn. But there are also intraoperative reasons for the tooth weakening and they depend on the operator. Và một cái điều quan trọng hơn thì cũng nhiều người nhắc tới rằng là việc mà chúng ta can thiệp tạo hình hệ thống tủy nó cũng là một cái nguyên nhân để cho răng yếu đi. Và cái việc mà cái răng yếu đi như thế nào thì phụ thuộc rất nhiều vào kỹ năng của người làm lâm sàng. In particular, the way the operator performs
the access cavity preparation and the enlargement of the coronal third of the canal. Và hai cái giai đoạn mà quan trọng nhất trong việc mà chúng ta điều trị nội nha, đó chính là cái việc mà chúng ta mở tủy, cũng như là chúng ta mở rộng 1/3 trên của hệ thống ống tủy như thế nào. Và thông thường là hai cái giai đoạn này thì nó đã làm yếu đi thành răng khoảng độ trên 60%. So, if we want to improve the biomechanical behavior of the tooth, we should try to be conservative during the two steps of access preparation and flaring of the coronal third. Do vậy là để chúng ta có thể bảo tồn được các cái yếu tố cơ sinh học cho việc chúng ta tái tạo thân răng sau điều trị nội nha, thì cái điều quan trọng nhất là chúng ta phải mở tủy bảo tồn, và chúng ta cũng phải mở rộng 1/3 trên của hệ thống tủy một cách xâm lấn tối thiểu. In one picture, this picture, you can see the difference between traditional endodontics on the left and minimal invasive on the right. You see on the left, both the access cavity and the flaring of the coronal third are more generous, less conservative. Thì đây là cái hình ảnh mà để cho các anh chị có thể so sánh được, là bên trái là cái hình ảnh mà chúng ta mở tủy theo cái phương pháp truyền thống, còn bên phải là cái việc chúng ta mở tủy theo phương pháp bảo tồn. Thì như cái hình bên tay trái thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là chúng ta đã mở rất là rộng cái vùng thân răng, và chúng ta lấy đi cái phần ngà cản trở và mở rất rộng cái phần 3 trên của hệ thống tủy. It's not the topic of today. Today it's a canal preparation, the topic, but I want to do a small digression on the access cavity preparation, offering my point of view about this topic. Và tuy nhiên thì đấy không phải là cái điều mà trọng tâm của ngày hôm nay. Điều trọng tâm của ngày hôm nay là làm thế nào mà chúng ta có thể tạo hình hệ thống tủy một cách bảo tồn. All of you perfectly know the design of the access cavity preparation. Tất cả các anh các chị ở đây thì chắc là đều biết được cái định nghĩa của việc là chúng ta mở tủy, cũng như là cái hình thái chúng ta phải mở tủy cho mỗi răng như thế nào. Actually, there is the possibility, as you can see on the right, to perform the same design of access cavity preparation, but with smaller dimension. Thì như các anh chị có thể nhìn thấy so sánh giữa hai cái hình bên tay trái với hai cái hình bên tay phải, thì về thiết kế cái đường vào của hệ thống tủy, tức là cái việc mà chúng ta mở tủy, thì có cái hình thái hầu như là không thay đổi. Tuy nhiên thì ở cái việc mà chúng ta mở tủy một cách bảo tồn thì có kích thước nhỏ hơn rất là nhiều so với lại phương pháp mở tủy truyền thống. Which is better? This is a very good question. Thế thì vậy là cái mở tủy như thế nào thì là tốt? It's a very controversial topic and the literature is not conclusive. Đây là một cái vấn đề mà còn rất là đang tranh cãi, và thậm chí là những cái nghiên cứu ở trên y văn thì chưa đưa ra những kết luận cụ thể. And I want to explain why the literature is not conclusive. Và tôi cũng muốn giải thích với các anh chị là lý giải việc tại sao các cái nghiên cứu trong y văn vẫn chưa đưa ra kết luận. If we do very small accesses, of course we keep the tooth stronger, but we create some technical problems for the operator because the entire root canal treatment becomes more difficult from a technical point of view. Nếu chúng ta mở tủy nhỏ thì chúng ta sẽ có thể bảo tồn được mô cứng của răng, làm cho răng có thể khỏe hơn sau khi điều trị nội nha. Tuy nhiên thì với cái đường mở nhỏ thì chúng ta sẽ thấy rằng là chúng ta sẽ gây ra một số các cái cản trở về mặt kỹ thuật, cho chúng ta khó có khả năng làm sạch và tạo hình hết chiều dài làm việc của hệ thống tủy. In other words, working through small accesses is more difficult than working through traditional and larger accesses. Việc mà chúng ta tạo đường trượt cũng như là tạo hình hệ thống tủy và làm sạch nó, thì đối với cái trường hợp của chúng ta mở tủy nhỏ theo phương pháp bảo tồn thì nó khó hơn rất là nhiều so với những trường hợp mà chúng ta mở tủy theo phương pháp truyền thống.
And so my point of view is perfectly reflected by this article, saying that the access opening should be as small as practical without jeopardizing the biological objectives of the root canal treatment. Do vậy là theo quan điểm của cá nhân tôi thì việc mà chúng ta tạo hình, chúng ta mở tủy một cách có hiệu quả, tức là chúng ta mở tủy đủ để chúng ta có thể làm sạch hệ thống tủy, mà chúng ta không phá vỡ đi các cái yếu tố cơ sinh học để làm yếu đi cái răng, cái phần thân răng. I will be more clear doing an example. If I'm an experienced operator working with microscope or magnification, working with ultrasonics, I can do small accesses and I will be able to do the entire root canal treatment through the small access. But on the opposite, if I'm a novel operator without experience, working without magnification, it's better if I do a traditional access opening. Thế thì như vậy thì là nó có những cái sự thay đổi khi mà chúng ta tiếp cận với răng với những phương tiện được trang bị như thế nào. Nếu mà tôi là một bác sĩ không có kinh nghiệm nhưng mà tôi lại làm việc dưới kính hiển vi và chúng tôi có những cái dụng cụ vi xâm lấn, ví dụ như là các cái đầu siêu âm nội nha, thì chúng tôi có thể sử dụng những cái cách là mở tủy nhỏ, mở tủy bảo tồn mà có thể vẫn đi hết được chiều dài làm việc hệ thống tủy. Thế còn ví dụ như tôi là một bác sĩ điều trị nội nha mà rất có kinh nghiệm và chúng tôi không có một cái trang bị gì trong tay cả, tôi chỉ làm bằng mắt thường thôi, thì tốt nhất là tôi nên lựa chọn việc mà chúng ta mở tủy theo phương pháp truyền thống. Okay. So back to the canal preparation and true anatomy. I want to be clear, very clear right from the beginning. True anatomy is not dedicated to small accesses. True anatomy is dedicated to all kind of accesses. Thì quay trở lại cái việc mà chúng ta sẽ tạo hình hệ thống tủy với True Anatomy như thế nào, thì tôi xin nhắc lại là True Anatomy không phải là một cái file chỉ để sử dụng cho việc mà chúng ta lựa chọn mở tủy bảo tồn, mà True Anatomy là một cái file được tạo hình hệ thống tủy cho tất cả các cái cách mà chúng ta mở tủy như thế nào. Of course, if you have small accesses, True Anatomy will not suffer from these small accesses being an super flexible file. Thì với cái việc mà chúng ta lựa chọn những cái khoang mở tủy rất là nhỏ thì chúng ta sẽ phát huy được các cái đặc tính ưu việt của True Anatomy, bởi vì nó rất là dẻo. In all cases, True Anatomy offers minimal invasion. It's very conservative at all root canal level. Thì đối với lại hệ thống tủy thì chúng ta sử dụng True Anatomy, nó thật sự là một cái file mà xâm lấn tối thiểu. Xâm lấn tối thiểu ở đây không chỉ ở cái vùng PCD, mà xâm lấn tối thiểu ở đây là xâm lấn tối thiểu cho toàn bộ thành của hệ thống tủy. And the literature is very clear. The more dentin is removed, the greater the fracture successibility. Thì trong những nghiên cứu y văn trên y văn thì các anh chị có thể thấy rằng là việc mà chúng ta lấy đi ngà càng nhiều thì cái nguy cơ làm gãy vỡ răng sau điều trị càng lớn. A good strategy to remove less dentin is using low tapered rotary file like True Anatomy because they are reducing the stress during mastication. Thì khi mà chúng ta muốn thực hiện cái công việc là chúng ta tạo hệ thống tủy một cách bảo tồn hay là xâm lấn tối thiểu thì chúng ta phải sử dụng các cái file mà có cái độ thua nhỏ. Okay. So True Anatomy as a first feature is an ultra conservative shaping file due to the small dimension I'm going to explain now. Và khi mà chúng ta mở tủy siêu bảo tồn ý, thì với cái file mà siêu bảo tồn như thế này thì chúng ta sẽ lý giải cái hiệu quả của nó. Thứ nhất là kích thước, nói về kích thước. And the good consequence is that we will preserve the pericervical dentin. Và cái việc mà chúng ta sử dụng cái trình tự của cái file nhỏ này cũng nói lên cái việc là chúng ta có thể bảo tồn tối đa mô ngà xung quanh hệ thống tủy.
This is a quick view on the Trunatomy family, and you can see the first file on the top is the orifice modifier with a fixed taper, 2008. All the other files have a variable regressive taper. The glider, 1702, the small, 2004, the prime, 2604, the medium, 3603. And even if it's not still on the market, it will arrive soon. There is also a 4603, so very small taper. Thì các anh chị có thể nhìn thấy ở đây là cái họ Trunatomy. Thì với cái họ Trunatomy này thì các anh chị nhìn thấy là không chỉ kích thước rất là nhỏ mà cái độ thuôn của nó cũng rất là nhỏ. Ví dụ như là với cái file mà để mở cái miệng của hệ thống tủy thì có kích thước là 20 và có độ thuôn 0,8. Các anh chị nhìn thấy rằng là cái file tạo đường trượt thì có kích thước 17, độ thuôn 0,2. Để có thể tạo hình thì có các cái file từ file small, file prime và file medium. File large thì hiện tại chưa có trên thị trường, nhưng mà đối với cái file large này khi mà nó xuất hiện trên thị trường thì kích thước của nó cũng rất là nhỏ và chỉ có độ thuôn 0,3. Okay. So the taper I mentioned, 02, 03, is not fixed taper. It's just the average of the taper because I told that Trunatomy have a variable regressive taper. Thì các anh chị có thể thấy rằng là các cái thông số về độ thuôn mà tôi đưa cho các anh chị là 0.2, 0.3 và 0.4 thì đó không phải là cái độ thuôn của tất cả các đoạn trong file. Bởi vì như tôi đã nói với các anh chị là file Trunatomy là file có độ thuôn thay đổi. The good consequence of the low regressive variable taper is that this file is hyper flexible and hyper conservative. Thì cái việc mà cái file này nó có kích thước rất là nhỏ cũng như là có cái độ thuôn thay đổi và độ thuôn nhỏ như thế thì nó làm cho file có cái đặc tính dẻo cũng như là nó có đặc tính bảo tồn. And these are canals shaped with the Trunatomy, showing the minimal invasion of the root canal space. Và đây là những cái hình ảnh các cái ca lâm sàng mà tôi đã tạo hình bằng Trunatomy, và các chị có thể nhìn thấy rằng là với những cái hình thái giải phẫu hệ thống ống tủy như thế này, sau khi tạo hình thì nó đã là một cái phương pháp bảo tồn như thế nào. So let me better explain the design of the file and focus on the maximum fluted diameter. Is not bigger than 0.80 in all files. Thì tôi sẽ giải thích với các anh các chị về cái thiết kế của file. Thì các anh chị có thể nhìn thấy ở đây rằng là cái phần đốc của file, cái phần trục chính của file thì nó có kích thước không quá là 0.8 mm. Okay. And let me compare now Trunatomy with another traditional rotary file like ProTaper Next. Bây giờ tôi sẽ so sánh các cái file mới là Trunatomy này với các cái file mà thông thường chúng ta vẫn dùng, đó chính là ProTaper Next. The maximum fluted diameter in ProTaper Next is 1.2, much bigger than Trunatomy. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là cái phần mà rãnh xoắn, tức là cái phần mà có tác động cắt lớn nhất của file ProTaper Next có thể lên tới 1.2. You can better visualize the difference and understand how conservative is Trunatomy. Thì để nhìn cái đoạn này và so sánh với nhau thì các anh chị có thể tưởng tượng được rằng là ProTaper là Trunatomy nó có khả năng bảo tồn vùng PCD như thế nào. And the good consequence again is that Trunatomy enlarge the coronal portion of the canal only if needed. This means that they will enlarge only if the canal is smaller than 0.80. Và cái cách tiếp cận của Trunatomy là cái file này nó chỉ tạo hình 1/3 trên của hệ thống tủy khi, tức là khi kích thước của 1/3 trên của hệ thống tủy nhỏ 0.8. Let me better explain this concept, showing a case of upper K9
that became necrotic after a car accident. So there's no caries, just trauma leading to necrosis. Các anh chị hãy nhìn cái răng nanh hàm trên này, cái răng nanh hàm trên này cái tủy nó bị hoại tử sau một cái sang chấn, tức là các anh chị nhìn thấy là không hề có bất cứ một cái tổn thương sâu răng nào, hoàn toàn chỉ là lực sang chấn. You see, there is a natural enlargement of the coronal and middle third of the canal is bigger itself. No need to further enlargement. Nhưng các anh chị có thể nhìn thấy ở đây rằng là vì nó là một cái răng nanh nên là cái độ rộng của 1/3 trên và 1/3 giữa ống tủy nó đã đủ rộng rồi. Nó không cần chúng ta phải tìm bất cứ hệ thống nào để mở rộng nó hơn nữa. So I will keep this tooth stronger using trinotomy and preserving the pericervical dentin. Và tôi lựa chọn tạo hình bằng trinotomy với hy vọng là tôi sẽ có thể bảo tồn được cái vùng ngà quanh cổ răng. And again, this is due to the very small maximum fluted diameter, 0.80. Và tôi đã sử dụng hệ thống trinotomy với cái kích thước của cái rãnh xoắn lớn nhất là chỉ đạt đến 0.8. This was the conservative treatment achieved with trinotomy. Và đây là cái kết quả hàn kín hệ thống ống tủy. You can see the preservation of the pericervical dentin. Anh chị có thể nhìn thấy rằng là cái vùng ngà quanh cổ răng nó được bảo tồn như thế nào. Another case, bridge abutment treated for pulpitis. You know that the prosthetic abutments are more fragile than the original teeth. Thì các anh các chị thấy rằng là đây là một cái răng, hai cái răng này đã được mài để làm trụ, và các anh chị đã biết rằng là những cái trụ răng này thì nó dễ tổn thương rất là nhiều so với những cái răng bình thường. If we want to keep this tooth stronger, trinotomy is a good option. Thì đối với những cái răng như thế này thì chúng ta bảo tồn cái vùng ngà quanh cổ răng một cách tối đa là lựa chọn tốt nhất. Pericervical dentin will be preserved. Và như vậy là chúng ta sử dụng trinotomy để bảo tồn cái vùng ngà quanh cổ răng. And we hope this tooth will remain in the patient mouth for the whole life. I'm sorry? I hope this tooth will remain in the patient mouth for the whole life of the patient. Và tôi hy vọng rằng là với cái việc mà chúng tôi có thể bảo tồn được cái vùng ngà quanh cổ răng thì cái răng này có thể tồn tại trong miệng bệnh nhân rất là lâu. So we can define trinotomy a pericervical dentin conservation system. Và do vậy là chúng ta có thể coi hệ thống trinotomy là hệ thống có thể bảo tồn được hệ thống bảo tồn ngà quanh cổ răng. So let me better describe each file starting from the orifice modifier. Và để cho tôi có thể chia sẻ với các bạn một số các thiết kế của hệ thống file này, thì đầu tiên là cái file mà để mở rộng cái miệng của lỗ ống tủy. It is the first file to be used and facilitates the progression of all the other trinotomy files. Cái file này chúng ta sẽ sử dụng khi cần thiết, và cái việc chúng ta sử dụng cái file làm mở rộng miệng hệ thống ống tủy nó làm cho các cái file tạo hình hệ thống ống tủy của cái chuỗi trinotomy này được thực hiện một cách dễ dàng hơn. Two main features of the orifice modifier. Of course, the very reduced maximum fluted diameter and the very short active portion, only 7 mm. Thì cái file này nó có hai cái thiết kế mà rất là quan trọng. Thứ nhất là cái phần mà rãnh xoắn có tác động cắt thì nó chỉ có kích thước là 0.8. Và thứ hai nữa là cái phần mà chiều dài của rãnh xoắn có tác động cắt nó cũng chỉ có 7 mm mà thôi. You will better understand how conservative this file is if I compare it with the most famous canal opener in the world, the Proteper Gold SX. Thì các anh chị có thể so sánh cái file Office Modifier của hệ thống trinotomy với là một cái cây mà mở rộng miệng hệ thống tủy, một cái hệ thống mà chúng ta cũng thấy rằng là nó rất hiệu quả, đó chính là hệ thống Proteper Gold file XS.
The prototype gold is 2 times longer than the tronatomy orifice modifier, 14 millimeters, and the maximum fluted diameter is 1.2, much bigger than the tronatomy ones. Thì các anh chị có thể nhìn thấy là cái con số ở đây, cái phần chiều dài của rãnh xoắn của file XS này nó lên tới 14 mm, tức là nó gấp đôi so với chiều dài của rãnh xoắn của orifice modifier của hệ thống tronatomy. Và hơn nữa thì cái kích thước, cái đường kính của cái rãnh xoắn ở phần sát với lại phần lớn nhất ở đây thì nó lên tới 1,2 mm, tức là nó gấp rưỡi so với lại office modifier. The difference between the two files reflect the difference between traditional and minimal invasive endodontics. Thì cái kích thước này thì nó làm cho chúng ta có thể sử dụng cái file này một cách rất là bảo tồn, đặc biệt là bảo tồn cái vùng nà quanh cổ răng. The two philosophies mainly differs in the way they manage the coronal third of the canal. Thì đôi khi thì người ta thấy rằng là những cái lý thuyết mới thì nó thay đổi rất là nhiều, và nó thay đổi chủ yếu ở phần ba trên của hệ thống tủy. In the traditional endodontics, the coronal third is generously enlarged in order to achieve a straight line access to canals. In the minimal endodontics, it's just modified, so the modification of the coronal third is very conservative. Và cái cách tiếp cận của cái việc mà chúng ta mở rộng miệng hệ thống tủy theo cái phương pháp truyền thống thì nó gắn với lại những cái khái niệm là chúng ta làm giảm tối đa những cái ngà cản trở. Chúng ta mở rộng cái vùng ngà, vùng ba trên của hệ thống tủy để chúng ta có thể có được một cái đường trượt thẳng tắp. Tuy nhiên thì đối với lại cái hệ thống tạo hình, hệ thống file tạo hình một cách có bảo tồn thì chúng ta chỉ làm thay đổi, tức là chúng ta modify cái miệng hệ thống tủy, miệng của lỗ ống tủy mà thôi. Of course, after the orifice modifier, the other file needed in all cases is the tronatomy glider 1702 for the preparation of the mechanical glide path. Và ngay sau khi mà chúng ta đã mở rộng miệng hệ thống tủy thì cái file tiếp theo mà chúng ta bắt buộc phải dùng đó chính là tronatomy glider, tức là việc mà chúng ta tạo đường trượt với cái tronatomy glider này với kích thước là đường kính là 17 và có độ thuôn là 0.2. Let me underline that the taper O2 that I mentioned is just the average of the taper, which is a regressive variable. Và như tôi đã nói với các anh các chị thì cái độ thuôn 2% này thì nó chỉ là độ thuôn trung bình thôi. Chứ còn trên thực tế thì cái file này nó có những cái độ thuôn thay đổi ở từng đoạn. Và độ thuôn tăng dần. We have to use the orifice modifier and the glider in all cases. Và chúng ta bắt buộc phải sử dụng cái file làm mở rộng miệng hệ thống tủy và file tronatomy glider trong tất cả các trường hợp. Then we have to decide how to finish the canal using the shaping files, and we have a selection between a small, prime, and medium, and in the next future there will be the large. Và sau khi mà chúng ta đã tạo đường trượt bằng tronatomy glider thì chúng ta sẽ lựa chọn việc chúng ta kết thúc việc tạo hình hệ thống tủy bằng file nào. Chúng ta có thể kết thúc bằng file small, file prime hoặc file medium. Và trong tương lai gần thì chúng ta sẽ có thêm file large nữa. Later, I will explain to you how to perform the perfect selection of the final shaping file depending on the anatomy we are in front of. Thì cái phần tiếp theo thì tôi cũng sẽ hướng dẫn các anh chị làm thế nào để chúng ta có thể lựa chọn được việc là kết thúc việc tạo hình hệ thống tủy bằng file nào. It's now the moment to show the difference between traditional and minimal invasive preparation using two cases of the same tooth, an upper canine. Thì bây giờ tôi sẽ đưa ra cái việc mà chúng ta so sánh hai cái răng nanh hàm trên. Một răng nanh sẽ được tạo hình hệ thống tủy bằng phương pháp truyền thống, còn một răng nanh sẽ được tạo hình bằng phương pháp bảo tồn. In both cases, the prosthodontist needed to change the inclination of the bridge abutment. And of course, he was afraid of
pulp exposure. So he asked me to treat these teeth in order to prevent some problems like irreversible pulpitis. In other words, it's intentional endodontics. Thì các anh các chị có thể nhìn thấy rằng là trong cái trường hợp này thì bác sĩ phục hình đã yêu cầu tôi là phải điều trị nội nha hai cái răng nanh này, bởi vì là nhìn trục hai răng nanh này thì người ta thấy rằng là người ta phải thiết kế những cái phục hình mà để phải thay đổi trục, và nếu mà chúng ta không chủ động làm nội nha thì những cái răng này rất có nguy cơ bị lộ tủy khi mà mài cùi, và đối với lại những cái nguy cơ lộ tủy đó thì sẽ gây ra những cái triệu chứng của viêm tủy không hồi phục, và như vậy là người ta nói rằng đây là những ca nội nha chủ động. Okay. Intentional endodontics is very well known since 1961, and usually we perform it to facilitate some treatment plans. Thì cái việc mà mở tủy chủ động thì chúng ta lấy tủy chủ động thì chúng ta đã được đưa ra vào từ những năm 1961, và từ những cái năm này thì người ta đã nói rằng là cái việc mà lấy tủy chủ động nó sẽ tạo ra những cái việc mà phải làm khi mà chúng ta đưa ra một cái chiến lược điều trị tổng hợp. Actually, it is known as elective root canal treatment. Nó giống như là cái việc mà chúng ta điều trị nội nha một cách có lựa chọn. This canine was treated with the pro-taper gold, and of course they give a traditional continuously tapering preparation. Hi. Dr. Ong? Can you hear me? Dr. Ong? Can you hear me? Yes, I can hear you, Dr. Okay, Filippo. so it's not the problem of my connection. Dr. Vân, we can hear you. And you can hear me? Yes, I can hear you, Dr. Filippo. Okay, good. Can you just hold on, because of course, there's some I wait, no problem. Problem of connection of Dr. Vân. No problem at all. I will wait. I'm not in a hurry. Thank you. Very welcome. Better to be here than in the office. Kính thưa quý bác sĩ đang tham dự hội thảo, xin quý bác sĩ vui lòng chờ trong một ít phút để bác sĩ Vân có thể quay lại và tiếp tục hội thảo. Xin cảm ơn ạ. I'm sorry. I have just out. Yeah. No problem. Can you repeat it? Yes, of course. I'm showing this canine treated with the pro-taper gold that gives a traditional continuously tapering preparation.
problems of connection. Chi, can you hear me? Yes, I can hear you. Okay, so the connection is still good from my side. This is Yes. Perfect. I will wait. No problem. Thank you. Yeah, I'm here. Hello? Okay? Okay, yeah, that's fine. I'm sorry. It's okay. So, this is the treatment performed with ProTaper, and they gives a traditional shape with continuously tapering preparation. Và với cái file này, với cái răng này thì cái răng nanh đầu tiên thì tôi tạo hình hệ thống tủy với lại cái file thông thường, đó chính là ProTaper Go. And now I'm going to show you in the same category of teeth, K9, the preparation with tronademy. Thì với lại cái trường hợp với lại cái răng nanh thứ hai thì tôi tạo hình với hệ thống tronatomy. It's more conservative. Và các anh chị có thể thấy rằng là tôi đã tiến hành bảo tồn được rất là nhiều mô ngà. And these cases are useful to visualize the difference between a traditional preparation and the minimal invasive one. Thì đây là một cái ca mà chúng ta có thể so sánh trực quan rất là tốt khi mà chúng ta sử dụng với cùng một cái hệ thống tủy trước khi điều trị giống nhau và ra hai cái kết quả khác nhau. Một là phương pháp truyền thống, hai là phương pháp bảo tồn. Tronademy is made from the superflex alloy, is a post-machining heat treatment. Thì cái hệ thống mà tronatomy thì nó được tạo bởi một cái hỗn hợp kim loại, một cái hợp kim mà được xử lý nhiệt, xử lý cơ nhiệt. Và với cái việc mà chúng ta xử lý cơ nhiệt thế này làm cho cái hệ thống tronatomy này có cái độ dẻo rất là lớn. Compared with the file actually on the market and the file that received heat treatment, the superflex alloy belonging to tronademy is 4 times more resistant to cyclic fatigue. Thì so với lại tất cả các hệ thống file mà được sử dụng các hợp kim xử lý nhiệt trên thị trường, thì hệ thống hợp kim mà được gọi là superflex này nó có cái khả năng chống lại cái độ mỏi gấp tới 4 lần. Let me show the case of this upper premolar. It became necrotic after a period of hypersensitivity to cold. So there's no caries. Thì tôi sẽ nói tới cái răng hàm lớn thứ nhất hàm trên này. Cái răng hàm lớn thứ nhất hàm trên này thì tủy đã hoại tử sau rất là nhiều lần có cái triệu chứng nhạy cảm quá phát. Và với cái triệu chứng nhạy cảm quá phát này thì anh chị có thể nhìn thấy rằng là trên cái file này không hề có các tổn thương sâu răng. This was a very good patient with big mouth opening, and since I work under the microscope, I have experience, I decided to perform a very conservative access opening. Thì các anh chị có thể nhìn thấy là tôi xin lỗi là răng hàm nhỏ thứ nhất. Thì đối với lại cái răng này thì sau khi mở tủy bảo tồn thì tôi quyết định sử dụng kính hiển vi, và với cái hỗ trợ kính hiển vi tôi đã xác định hết tất cả các cái hệ thống tủy và tôi quyết định sử dụng file bảo tồn. And I decided to treat this tooth with the tronatomy system. So not only rotary files, but also pepper point, gutta percha points, a dedicated needle for irrigation, and also dedicated thermofil. Thì đối với lại cái trường hợp này thì tôi đã sử dụng toàn bộ hệ thống là tronatomy, không những chỉ là cái file orifice modifier, file tạo glide tức là tronatomy glide và file small,
là của Tronatomy, mà tôi phải sử dụng cả một cái hệ thống như là côn giấy, cả côn chính và cái kim bơm rửa. Cũng như là đối với hệ thống Tronatomy thì tôi cũng có cái thermofill tương ứng, có kích thước tương ứng. This is my intra-op X-ray showing the file prime. I used it as a verifier of the working length at full working length in a severe curvature of the palatal canal. Thì các anh chị có thể nhìn thấy ở đây là cái phim mà tôi chụp với cái file cuối cùng tạo hình hệ thống thủy, và trong cái trường hợp này thì tôi sử dụng file prime, và đối với cái file prime này thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là nó đã đi hết chiều dài làm việc, và đối với cái ống thủy ở hàm vào miệng thì nó rất là cong như thế này. Another view of the curve palatal canal and of the straight buccal canal. Và trong cái răng này các anh chị có thể nhìn thấy rằng là ống thủy vào miệng rất là cong, còn ống thủy phần tiền đình thì rất là thẳng. So, despite the small access opening, tronatomy has the flexibility to follow the root canal anatomy. Và như các anh chị đã thấy rằng là ngoài cái việc là file đã bảo tồn ở cái phần ngà xung quanh thành hệ thống ống thủy, thì nó còn có cái độ dẻo để có thể đi theo hết cái chiều dài làm việc, cũng như là cái hình thái giải phẫu của hệ thống ống thủy. There is an indication from the scientific literature to use tronatomy in difficult cases, cases with severe curvatures. Thì trong y văn thì cũng đã có rất là nhiều các cái nghiên cứu in vitro chỉ ra rằng là khi mà chúng ta đi vào những cái ống thủy có hai chiều cong, tức là cái ống thủy có đoạn cong, những đoạn cong hình chữ S, thì việc mà chúng ta sử dụng file tronatomy là rất hiệu quả. And this was the result, and please note the nice lateral canal in the middle third of the buccal canal. Và các anh chị có thể nhìn thấy đây là kết quả cuối cùng khi mà chúng ta có thể nhìn thấy rằng là cái phần mà ống thủy được hàn kín như thế này. I'm going to talk about sequence, but before I want to share, I want to show you which are the involved instruments. Thì trước khi nói lại cái quy trình mà để tạo hình hệ thống thủy bằng tronatomy thì tôi muốn nói tới tất cả các những dụng cụ mà liên quan tới cái quy trình này. Manual files are involved, of course, and they are of very small dimensions. Thì trước tiên thì chúng ta sẽ phải nhắc tới các cái file cầm tay, và các cái file cầm tay này thì nó có kích thước rất là nhỏ. Especially in primary cases, I don't use a manual file bigger than 10, so I just use a 6, 8, and 10. Và đối với lại những cái trường hợp mà tôi sử dụng tronatomy thì tôi không bao giờ sử dụng các cái K file có kích thước lớn hơn file 10. Tôi sử dụng các cái file 06 và 08. The goal of the manual procedure with the 6, 8, and 10 is to create a minimal enlargement to start a safe rotary procedure, the so-called minimal glide path. Và đối với lại cái việc mà chúng ta sử dụng các cái file cầm tay với kích thước nhỏ thì nó làm cho chúng ta có thể tạo đường trượt một cách tối thiểu. In the past, after the file 10, we used the 15 and 20, and it was the manual glide path expansion. Thì thông thường thì sau khi mà trước đây khi chúng ta đã sử dụng xong cái file K file số 10 thì chúng ta sẽ đi tiếp K file số 15 và K file số 20. Đó chính là cái việc mà chúng ta tạo đường trượt theo cái phương pháp truyền thống. Actually, we have a new option offered by technology to use just one rotary file instead of two manual files. Some connection problems.
Xin lỗi các quý bác sĩ đang tham dự hội thảo. Xin quý vị chờ trong giây lát, bác sĩ Vân đang quay trở lại với hội thảo rồi ạ. Dr. Filippo, can you wait? Dr. Vân Of is course, no problem. No connecting. problem. Okay, that's fine. It's Something okay. wrong with my Wi-Fi. No problem, no problem. It happens. It's the side effect of technology. So I'm just telling that actually we have one mechanical glider to be used instead of 1520. Và chúng ta cũng có một cái sự lựa chọn khác mà để chúng ta có thể tạo đường trượt, đó chính là chúng ta sử dụng các cái dụng cụ tạo đường trượt bằng máy. In our case, the trigonometry glider. Và trong cái trường hợp mà chúng ta sử dụng hệ thống trigonometry thì chúng ta sử dụng trigonometry glider. So a modern option to carry out endo is just to use a small manual files, then the glider, and then your favorite, your favorite rotary file. Và đối với lại cái trường hợp mà chúng ta lựa chọn cái việc mà tạo hình hệ thống tùy một cách có bảo tồn thì chúng ta sẽ sử dụng các cái thứ tự như sau. Thứ nhất là chúng ta sử dụng ca file số 10, sau đó chúng ta sẽ sử dụng trigonometry glider và sau đó chúng ta sẽ lựa chọn cái file cuối cùng mà chúng ta tạo hình hệ thống tùy. As a clinician, I prefer to use just one glider made by nickel titanium than two very stiff manual files like 1520. It's easier and less stressful. Thực ra trên lâm sàng thì tôi không thích sử dụng các cái file mà nó có cái độ cứng quá lớn. And also the literature agree, and it's demonstrated that the glide path enlargement with the NiTi files is faster and there are less procedural mistakes due to the hyper flexibility of nickel titanium. Và cái việc mà trong rất là nhiều nghiên cứu trong y văn đã khẳng định rằng là nếu chúng ta tạo đường trượt bằng cái hệ thống file nickel titanium châm xoay thì nó tạo ra một cái đường trượt hiệu quả hơn, cũng như là nó an toàn hơn so với việc chúng ta sử dụng các cái file có cái độ cứng lớn như là các file cầm tay. So nickel titanium is a very powerful material, and the actually available gliders are made from nickel titanium. Và do vậy là chính vì vậy là cái việc mà chúng ta sử dụng các cái châm nickel titanium mà là châm xoay ấy, để tạo đường trượt thì chúng ta có thể duy trì được cái hình thái ban đầu của hệ thống tủy. The latest review of the literature in theme of glide path shows the superiority of the mechanical glide path expansion over the manual ones. Và cũng như những cái nghiên cứu thì một cái nghiên cứu tổng quan một cách có hệ thống thì người ta thấy rằng là cái việc mà chúng ta sử dụng các cái tạo đường trượt bằng châm xoay thì nó làm cho chúng ta làm giảm các cái nguy cơ mà chúng ta di chuyển chóc răng, cũng như là chúng ta sẽ đi được vào đúng cái trung tâm của cái hệ thống tủy, tạo đường trượt đúng trung tâm của hệ thống tủy. So another important point of the sequence I'm going to give you is that we should never try to get to the full working length soon after the access opening. First, enlarge the coronal third. Thì người ta đã thấy rằng là với cái việc mà chúng ta sử dụng các cái châm xoay mà để tạo đường trượt thì chúng ta có thể dễ dàng tạo một cái đường trượt đi từ hết chiều dài làm việc, từ miệng hệ thống tủy cho tới vùng ba chóp. The concept of the early coronal enlargement is strongly supported by the endodontic literature. Và cái việc mà cái khái niệm của chúng ta mở rộng một cái đường trượt nguyên thủy từ cái miệng hệ thống tủy 1/3 trên hệ thống tủy cho tới 1/3 chóp thì nó đã được nhiều nghiên cứu khẳng định. All the times we enlarge the coronal third first, all the endodontic instruments have an undisturbed access to the apical third, and we reduce ledging, blockaging, and file separation. Thì cái việc mà những cái ưu điểm mà chúng ta có thể mở rộng được 1/3 trên của hệ thống tủy, đó chính là cái việc mà chúng ta tạo ra cái độ an toàn khi mà chúng ta tránh cái việc chúng ta làm gãy, làm lẹm, cũng như là làm tắc các cái mùn ngà
từ 1/3 trên của hệ thống thủy về phía 1/3 giữa như 1/3 chóp của hệ thống thủy. So this is the Và cái way việc I do. Và cái việc mà chúng ta mở rộng cái 1/3 trên hệ thống thủy cũng làm cho cái việc mà chúng ta thăm dò cái hình thái hệ thống thủy cũng như là các cái chiều cong của hệ thống thủy mở một đoạn 1/3 giữa và 1/3 chóp của hệ thống thủy dễ dàng hơn. Okay. So this is the way I perform the coronal enlargement using trianatomy. This means that I use only the coronal third, the small files, then the glider, and then the orifice modifier. Very easy. Đây là cách mà tôi mở rộng, tôi làm thay đổi 1/3 trên hệ thống thủy khi chúng tôi sử dụng hệ thống trianatomy. Trước tiên là chúng tôi sử dụng hệ thống K-file với cái file K-file 06, 08 và K-file số 10 để thăm dò cũng như là tạo đường trượt nguyên thủy. Và sau đó tôi sử dụng trianatomy glider, và sau khi sử dụng trianatomy glider thì tôi mới sử dụng cái việc mà mở rộng ngay cái miệng của hệ thống thủy bằng orifice modifier. Which is the right size of apical enlargement? This is another hot topic. Thì cái việc mà chúng ta lựa chọn chính xác những cái file mà để tạo hình cái phần 3 chóp hệ thống thủy là một yếu tố vô cùng quan trọng và rất là nhiều người quan tâm. I'm talking about all of these technical details, so at the end you will perfectly understand my sequence of canal preparation with trianatomy. Tôi sẽ đi qua những cái lộ trình mà làm thế nào để tôi có thể tạo hình hệ thống thủy, và từ những cái lộ trình của tôi các bạn sẽ hiểu được là làm thế nào mà để tôi có thể quyết định được việc kết thúc tạo hình hệ thống thủy bởi cái file số mấy. I have to tell you a story. 10 years ago, I attended in the United States the live debate between two big endodontists, Dr. Steve Buchanan and Dr. Steve Senior. Thì cách đây khoảng 10 năm thì trong một cái cuộc hội thảo thì đã có một cái cuộc luận chiến nảy lửa giữa hai người là Steve và Buchanan. Dr. Steve Buchanan advocated small apical preparation. This means 20, 25, at the most 30. Thì bác sĩ Buchanan thì cho rằng là cái việc mà chúng ta giữ được cái sinh học của 1/3 chóp hệ thống thủy càng nhỏ trên lâm sàng thì càng tốt, với kích thước mà cuối cùng là 20, 25 hoặc là 30. Dr. Steve Senior advocated a bigger apical preparation, 35, 40 and bigger ones. Thì Steve Senior thì ngược lại, ông ưa thích cái việc mà chúng đã tạo hình một cái hệ thống ống thủy với một kích thước rộng hơn là kích thước 35, 60 hoặc là lớn hơn như vậy. They both showed incredible cases and at the end I had a very big confusion in my mind. Và sau khi nghe những cái cuộc luận chiến giữa hai tác giả này với những cái ca lâm sàng rất là kỳ diệu thì tôi cũng chả biết là bây giờ sẽ lựa chọn cái trường phái nào, kết thúc bằng kích thước lớn hay là kích thước nhỏ. So who's right, Buchanan or Senior? Thì Buchanan hay là Senior đã là người đúng. There is a big confusion about this topic, and the proof is that all the times I ask to my colleague, on the basis of what you decide the size of apical preparation, I always receive different answers. Thì tôi thử làm một cái survey, tôi thử hỏi các cái đồng nghiệp của tôi rằng là cái yếu tố nào là yếu tố quyết định cho bạn lựa chọn cái file nhỏ hay là file lớn để kết thúc việc tạo hình hệ thống thủy, thì câu trả lời tôi nhận được hoàn toàn khác nhau giữa mọi người. The reason for particular size of apical preparation are listed in this slide, but the most funny answer is from colleagues saying, I just use the file I find in my office and that's it. Thì có rất là nhiều cái câu trả lời khác nhau về việc mà cái yếu tố quyết định để lựa chọn cái file cuối cùng để tạo hình hệ thống thủy. Tuy nhiên ấy thì có những cái câu trả lời hết sức buồn cười, đó chính là tôi sẽ lựa chọn một cái file nào mà tôi có trong phòng mạch để tôi làm thôi. So I had to deeply study the literature to build up my opinion and as a consequence, my strategy, my shaping strategy. Thế thì cuối cùng là tôi phải lựa chọn cách là tôi sẽ đi đọc xem trên y văn người ta đã có những nghiên cứu như thế nào để quyết định sự lựa chọn cho mình.
In particular, I had to study two kinds of article. The first kinds of article is anatomical studies. Thì tôi sẽ đi theo một cái hướng là tôi sẽ nghiên cứu hai cái nhóm báo. Và một cái nhóm bài báo đầu tiên là tôi sẽ xem là cái hình thái hệ thống tủy và kích thước của nó như thế nào. Anatomical studies basically say to us which is the real size of the apical foramina. Thì đối với những cái bài báo này thì nó sẽ nói với chúng ta rằng là thực chất ra là kích thước thật của cái lỗ chóp răng giải phẫu của các răng thì kích thước là bao nhiêu. In cases in physiological condition, so in the absence of infection, the size of the apical foramen is smaller than in cases with infection. Thế thì những cái nghiên cứu về bệnh sinh, bệnh học cũng như là những nghiên cứu về giải phẫu thì người ta cho thấy rằng là phần lớn mà đối với những cái chóp răng bệnh lý thì nó có cái kích thước là lớn hơn so với những cái chóp răng của những cái răng bình thường, răng không có bệnh lý. Just to give you an example, the apical foramen of the mesial canal of mandibular molars or the apical foramen of buccal canals of upper molars in a physiological condition is 20-25. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng ở đây người ta đã so sánh cái kích thước của cái lỗ chóp phía gần của răng hàm lớn, hàm dưới và các cái răng kích thước ở cái chân xa ngoài của răng hàm lớn, hàm dưới thì có kích thước nó thay đổi tương đối lớn ở các cái răng bệnh lý. But in case of infection, the size of the apical foramen is bigger than 20-25. Thế thì đối với lại những cái răng mà có cái tổn thương quanh chóp thì kích thước thì nó lại lớn hơn 20 và 25. Even if we don't see it from the X-ray, there is always some degree of resorption, of apical resorption in infected cases. Thì thực tế ra thì là trên X-quang thì hầu như chúng ta không phát hiện ra, nhưng mà về thực tế mà nói thì có một cái tỷ lệ lớn các cái vùng chóp nó bị tiêu đi do các cái phản ứng của quá trình viêm. In particular, there are phenomena of intraforaminal and periforaminal resorption leading to very irregular and bigger sizes of apical foramina. Thì đối với quá trình bệnh lý lâu dài, đặc biệt là các cái bệnh lý mãn tính thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là có cái hiện tượng nội tiêu cũng như là hiện tượng ngoại tiêu của cái phần ngà quanh chóp, nó làm cho có những hình thể của cái lỗ chóp răng bất thường cũng như là kích thước bất thường ở những cái răng mà có cái tổn thương lâu ngày. So we cannot treat inflamed cases, not infected cases, and infected cases in the same way because they have different apical sizes. Do vậy là đối với cái việc mà chúng ta tiến hành điều trị nội nha đối với những cái răng mà có tổn thương viêm quanh chóp thì nó không hoàn toàn giống được đối với những cái răng mà chúng ta điều trị khi mà chưa có các tổn thương quanh chóp này. Until now, I mentioned the anatomical study. Let me show you now the specific recommendation from the literature. So, another group of articles. Thì sau đó thì tôi nghiên cứu cái nhóm báo thứ hai, đó là nghiên cứu những cái khuyến cáo đặc hiệu đối với lại cái câu hỏi này ở trong y văn. After studying this article, I became aware about the advantages of both approaches. Và sau khi đã đọc rất là kỹ các bài báo thì tôi cũng đã nhận thấy được rằng là mỗi một cái phương pháp, mỗi một cái sự lựa chọn thì nó có những ưu điểm nhất định. Let me show you which are the advantages of larger apical preparation. Of course, less remaining debris and bacteria, larger surface touched, better irrigant penetration and fluid dynamics, and a bigger volume of irrigant. So, mechanical effect and also good chemical effects. Thế thì cái việc mà tôi nghiên cứu các ưu điểm của việc mà chúng ta mở rộng vùng chóp thì nó cũng có rất là nhiều các ưu điểm.
Thứ nhất là xét về cái mặt làm sạch toàn bộ các cái vi khuẩn cũng như là các cái mùn ngà, thì đối với lại phương pháp này thì một cách cơ học nó đã làm giảm cái sự lắng đọng của vi khuẩn cũng như là mùn ngà còn lại trong lọ hệ thống tủy. Thứ hai nữa là nó mở rộng các cái bề mặt của ngà răng, là chúng ta có thể làm sạch một cách cơ học. Tiếp theo nữa thì nó tạo điều kiện cho việc là các dung dịch bơm rửa có thể đi sâu hơn, cũng như là nó có cái tác dụng tối đa trên các cái bề mặt của hệ thống tủy, và cuối cùng là nó khử khuẩn một cách tốt hơn. Now the advantages of smaller apical preparation 2025. The maintenance of a stronger tooth structure, a reduced risk of transportation and other iatrogenic events. It's easier from a technical point of view, and of course safer in presence of difficult anatomy. And finally, also less risk of extruding filling material at the moment of the obturation. Thì cũng như vậy, cái việc mà mở rộng một cách tối thiểu cái vùng chóp nó cũng có một số các cái ưu điểm. Ưu điểm đầu tiên thì nó làm cho cái răng mà sau khi điều trị nội nha nó cứng chắc hơn, bởi vì chúng ta bảo tồn được phần lớn các cái mô ngà. Thứ hai nữa là làm giảm các cái nguy cơ như là gãy vỡ, nứt dọc chân răng, hay là di chuyển chóp cũng như là xé rộng vùng chóp. Về mặt kỹ thuật thì nó có vẻ là đơn giản hơn cái việc mà chúng ta mở rộng vùng chóp. Nó làm giảm các nguy cơ mà chúng ta hàn thừa hoặc là đưa các cái vật liệu hàn ra ngoài chóp. Và cuối cùng thì là nó giữ được cái hình thái hệ thống tủy ban đầu. So, knowing the advantages of both approaches, we can better point out we can better decide our strategy during the daily practice. Và để có những cái hiểu biết về cái ưu điểm của hai cái phương pháp này thì chúng ta sẽ có những cái sự lựa chọn phù hợp để cho có những cái chiến lược tạo hệ thống tủy một cách tốt hơn và hiệu quả hơn. Everybody is able, in other words, to distinguish infected cases from not infected ones, or routine cases from difficult ones. And of course, along with the recommendation from the literature, we will decide the better strategy. Thì chúng ta sẽ quyết định là chúng ta sử dụng cái chiến lược để tạo hình hệ thống tủy theo cái phương pháp nào. Nó phụ thuộc vào những cái ca đó là những cái ca thông dụng và những cái ca thông thường, hay là những cái trường hợp khó, là những cái trường hợp mà chưa có nhiễm khuẩn hay là trường hợp đã có nhiễm khuẩn. And this is very useful to prevent big mistakes from happening. Và một cái điều nữa là chúng ta cần phải học hỏi từ những cái việc là làm thế nào mà để tránh mắc lỗi như những cái lỗi mà chúng ta đã từng đọc của người khác, của đồng nghiệp. And I'm going to give you two glaring examples. The first, if I'm treating the central upper incisor of a very young patient, I mean a very big straight canal, and there is an infection, it's a big mistake to enlarge up to 20-25, because this will lead to under-instrumentation and bacterial persistency. Thế thì ví dụ như là đối với lại cái răng mà có một cái hệ thống tủy rất là lớn như là cái răng cửa giữa hàm trên của một cái người trẻ tuổi, mà không có bất cứ một cái tổn thương nào, tức là chưa hề có nhiễm khuẩn, thì chúng ta thấy rằng là cái việc mà chúng ta cũng không nhất thiết phải lựa chọn cái việc là chúng ta mở rộng vùng chóp, bởi vì nếu chúng ta cũng không cần thiết là mở rộng vùng chóp, bởi vì là cái phần ngà ở cái vùng ngay cổ răng và vùng giữa chân răng là nó đã mỏng rồi. On the opposite, if I'm treating a very old patient with a very difficult anatomy and it's a pulpitis, so no infection, it's a big mistake. Try to over enlarge the canal up to 40-45 in presence of curvature and other anatomical limitation, because this will lead to iatrogenic damages. So better a minimal apical preparation in this case. Thế thì tôi nhắc lại là với cái trường hợp mà người trẻ tuổi răng cửa giữa hàm trên ấy, mà nếu mà chúng ta lựa chọn cái file mà nhỏ quá thì chúng ta sẽ không làm sạch được 1/3 chóp. Tuy nhiên là ví dụ như chúng ta lại làm chữa tủy cho một bệnh nhân nhiều tuổi, cũng là một cái răng cửa mà đã canxi hóa rồi, răng thì cũng không có nhiễm khuẩn gì, thì chúng ta chỉ cần mở rộng tối thiểu.
Tức là chúng ta sẽ lựa chọn cái chiến lược bảo tồn, bởi vì nếu mà chúng ta mở rất rộng thì chúng ta sẽ làm cho cái răng đấy nó yếu đi rất nhiều. So I will show you how I behave during the daily practice, and the concept is an anatomically guided shaping. Và tôi sẽ nói với các anh chị rằng là cái cách của tôi là làm như thế nào. Thì hàng ngày tôi vẫn thường phải đưa ra những cái chiến lược là làm sạch hệ thống tủy và tạo hình nó. Và cái chiến lược của tôi dựa trên cái quan điểm là hình thái giải phẫu hệ thống tủy sẽ là cái bản hướng dẫn quan trọng nhất đối với lại chiến lược của chúng ta. This concept of anatomically guided shaping relies on 3 clinical and anatomical parameters. All of them indicate the level of complexity of the anatomy we are in front of. Thế thì cái việc mà chúng ta sẽ tạo hình hệ thống tủy dựa trên hướng dẫn của giải phẫu thì nó liên quan tới việc là chúng ta sẽ phải thăm dò và cái hình thái giải phẫu hệ thống tủy nó phức hợp và nó phức tạp như thế nào thì nó sẽ dẫn lối cho chúng ta tìm ra cái chiến lược tương ứng. The first is a careful X-ray observation. The second, the tactile feedback we received during the manual negotiation. And the third, the information we receive from the rotary file during shaping, indicating the level of difficulty of the mechanized procedure. Cái việc đầu tiên ấy là chúng ta bắt buộc phải có cái việc là chúng ta quan sát trên phim X-quang, sau đó là chúng ta sẽ thăm dò cũng như là tạo đường trượt hệ thống tủy bằng các cái ca file. Và cái việc mà chúng ta thăm dò và tạo đường trượt bằng các ca file thì cũng cho chúng ta những cái cảm nhận dưới tay để xem là hệ thống tủy nó phức tạp như thế nào hay là nó đơn giản làm sao. Và cuối cùng là việc là chúng ta bắt đầu chạy cái file máy vào trong hệ thống tủy thì cái mức độ khó của nó cũng cho chúng ta biết được là cái hình thái giải phẫu hệ thống tủy nó phức tạp hay là đơn giản. Let me give you 2 practical examples. Tôi sẽ đưa ra 2 ví dụ lâm sàng. The first is a very easy anatomy. You can see big canal space, easy canals I see in the X-ray. Manual negotiation is easy. Shaping is easy. There is an infection, so why not? Better to enlarge to increase the percentage of success of the case. Thì cái ca đầu tiên là các anh chị có thể nhìn thấy là trên phim X-quang thì anh chị thấy rằng là thứ nhất là hệ thống tủy rất là rộng, thứ hai là hệ thống tủy tương đối thẳng. Thế thì tôi xác định đây là một cái ca tương đối là cái ca rất là dễ dàng vì là tôi định vị cũng như là tạo hình hệ thống tủy bằng file máy rất là tốt. Tuy nhiên thì với lại một cái tổn thương lớn như thế này thì tốt nhất là tôi sẽ mở rộng để có thể làm sạch toàn bộ cái hệ thống tủy. On the opposite, this is an inflamed case, a case of pulpitis, so no infection. Anatomically very difficult. It's difficult the negotiation, it's difficult the shaping, so better to be prudent and perform a small apical enlargement, 20-25. Thì cái trường hợp thứ hai là một cái trường hợp hệ thống tủy rất là khó có thể định vị cũng như là tạo đường trượt. Và cái ống tủy này thì là một cái răng có bị viêm tủy không hồi phục và chưa có bất cứ một cái biểu hiện nhiễm khuẩn nào vùng chóp răng. Thì đối với trường hợp này thì tôi chọn hướng là sẽ mở nhỏ thôi và sẽ tạo hình nhỏ thôi và đi theo hướng là tạo hình bảo tồn. Back to true anatomy. All the times I treat anatomically difficult cases with true anatomy, my final file is small or prime. Thì quay lại với hệ thống anatomy thì như anh chị thấy rằng là cho dù đống tủy khó như thế nào thì cái việc và cái hình thái hệ thống tủy có thể phức tạp ra làm sao, nhỏ đến như thế nào thì hai cái file là file small và file prime đều có thể đi tới hết cái vùng chóp. So the preparation will be 20 or 26 depending on the file, small or prime. Thì chúng ta có thể kết thúc việc mà tạo hình hệ thống tủy bằng cái file 20 hoặc là 26 phụ thuộc vào cái ống tủy rộng hơn hay nhỏ hơn. Now I will show you a gallery of difficult cases where the final file was small or prime. Đây là những cái ca lâm sàng mà tôi kết thúc bằng cái anatomy small hoặc là prime. These are 2 upper premolars endodontically involved and with difficult anatomy. You see very narrow canals.
Các anh chị có thể nhìn thấy rằng là đây là hai cái răng hàm nhỏ và hai cái răng này đều có kích thước hệ thống ống tủy rất là hẹp. The narrowness is confirmed by the tactile feedback I received during the negotiation. Thì ngay khi mà tôi tiếp cận hệ thống tủy bằng cái ca phai số rất là nhỏ thì tôi cũng đã cảm thấy được cái sự canxi hóa này. The intra-op X-ray as well confirmed the difficulty of the anatomy. Thì các anh chị có thể nhìn thấy đây là kể cả những cái phim mà chụp với những cái file nhỏ nhất và sau khi đã tạo đường trượt thì nó cũng cho thấy rằng là cái kích thước của hệ thống thủy rất là nhỏ. And so in difficult canals, this is the sequence of canal preparation. On the left, as you can see, this is the early coronal enlargement, and I already talked about it. On the right, after the early coronal enlargement, the full sequence. This means that I will advance 6, 8, and 10 to full working length, the glider to full working length, and the small. And that's it. Thì như các anh chị đã nhìn thấy ở phía bên tay trái này là cái quy trình mà tôi đã nói lúc trước. Tức là đối với lại 1/3 trên của hệ thống tủy thì tôi tạo đường trượt cũng như thăm dò hệ thống tủy bằng các hệ thống ca phai số nhỏ nhất. Và chỉ đến ca phai số 10 thì tôi sẽ chuyển sang cái Tronatomy Glider. Và sau khi sử dụng Tronatomy Glider theo một cái chiều dài làm việc ước tính thì tôi sẽ mở rộng cái orifice bằng orifice modifier. Và sau khi đã có được chiều dài làm việc thì tôi sẽ quay trở lại cái quy trình bình thường, tức là tôi lại tạo lại một cái đường trượt và thăm dò mở thông hệ thống tủy bằng cái ca phai từ số 06, 08 và đến số 10. Sau đó thì tôi sử dụng Tronatomy Glider và cuối cùng thì tôi tạo hình đến vùng chóp bằng cây small. If the case is not extremely difficult and I need a bit more enlargement, I can use the prime. Và after the small, sorry. Tuy nhiên thì là nếu mà sau khi mà chúng ta đã tạo hình bằng cây small mà chúng ta thấy là vẫn có thể mở rộng ống tủy thêm nữa thì chúng ta sẽ tạo hình bằng cây prime, kết thúc bằng cây prime. And this was the treatment of these difficult premolars. Và đây là kết quả sau khi hàn kín hệ thống tủy của cái hệ thống tủy phức tạp này. Third upper molar endodontical involved. Đây là một cái răng hàm lớn hàm trên và chúng ta sẽ điều trị tủy chủ động. Primer was my final file. Primer là cái cây cuối cùng, cái file cuối cùng để tạo hình trong trường hợp này. Tronatomy is perfect for narrow curved canal, and of course, in these difficult cases, again, a smaller primer is the final file. Thì đối với lại cái trường hợp mà rất là khó, hệ thống ống tủy rất là cong cũng như là canxi hóa thì thực tế ra chúng ta vẫn có thể kết thúc bằng cây primer, hoặc là khó hơn nữa thì chúng ta kết thúc bằng cây small. In this case, I used the tronatomy only in the distobuccal route because it was very difficult. Thì trong trường hợp này thì tôi chỉ sử dụng tronatomy cỡ small ở cái ống tủy ngoài xa, tại vì ống tủy này thực sự là rất phức tạp. The other routes were treated with the traditional files, and you can see the difference. Thì còn những cái ống tủy còn lại thì tôi làm với những cái file truyền thống, và trên cái phim cuối cùng này thì các anh chị có thể nhìn thấy sự khác biệt rất là rõ ràng giữa các file bảo tồn và file truyền thống. Tronatomy is very good when we have old patient on the chair. Thì đối với lại những cái bệnh nhân mà nhiều tuổi thì file tronatomy thực sự là giải quyết được rất nhiều vấn đề. They have usually very narrow, difficult canals. Nó giải quyết được tất cả các cái ống tủy mà có kích thước hẹp cũng như là cong. And in this case, you can see bridge abutments of very old patients. Và đây là các anh chị có thể nhìn thấy rằng là đây là hai cái abutment của cái cầu của một bệnh nhân rất là già. Very long lasting negotiation. Và tôi đi tìm và để định vị cái ống tủy mất rất là nhiều thời gian. Very fast shaping procedure with tronatomy. Nhưng mà sau khi đã định vị được cũng như là tạo đường trượt bằng cái file cầm tay thì cái việc mà tạo hình thì nó trở nên dễ dàng hơn bằng tronatomy.
In this case, I decided to treat the pulpitis of the molar through the bridge for economic reason. Thì đối với trường hợp này thì tôi quyết định là điều trị tủy cái răng hàm lớn thứ hai và đang bị viêm tủy cấp, đang bị viêm tủy không hồi phục bằng cách là điều trị qua chụp vì lý do kinh tế cho bệnh nhân. There were very narrow canals, and so again, my final file were the small ones. Và bởi vì là kích thước hệ thống tủy này rất là nhỏ, do vậy là tôi cũng quyết định là kết thúc bằng cái file small. And you see the delicate shaping offered by Trinadam. Và các anh chị có thể nhìn thấy rằng là đối với lệnh cái file này thì nó rất là bảo tồn cái vùng ngà xung quanh cổ răng. Extremely conservative. Và nó là bảo tồn cách tuyệt đối. Pulpitis of a mandibular molar with very narrow curved canals. Đây cũng là một trường hợp mà có cái răng hàm lớn thứ nhất hàm dưới bị viêm tủy không hồi phục với ống tủy rất là canxi hóa. The working length was determined. Đây là cái phim mà để xác định chiều dài làm việc. And then prime for all the four canals. Và tôi tìm thấy 4 ống tủy. Now, let's switch to the sequence for routine cases, easy anatomy, or cases with infection where we need more enlargement. This is the full sequence. So the only difference is that I shape up to the green one. The medium one is 3603. And in the future, as I told you, it will arrive also the 4603. Và chúng ta sẽ nói về cái chiến lược mà điều trị những cái hệ thống ống tủy mà không khó, tức là cái mức độ khó ở mức độ bình thường, hoặc là những cái ống tủy mà đã có những cái nhiễm khuẩn, và do có những nhiễm khuẩn này nên chúng ta quyết định là mở rộng hệ thống ống tủy nhiều hơn. Thì ban đầu chúng ta mở rộng 1/3 trên của hệ thống ống tủy theo cái quy trình là chúng ta sử dụng ca file số 10, rồi chúng ta sử dụng anatomy glider và sử dụng cái orifice modifier để mở rộng cái miệng hệ thống ống tủy. Sau khi đã xác định chiều dài làm việc thì chúng ta sử dụng glider hết chiều dài làm việc, và sau đó chúng ta sẽ quyết định hoàn tất cái việc tạo hình hệ thống ống tủy. Thì đối với những cái trường hợp mà có những cái ống tủy mở rộng hoặc là những trường hợp nhiễm khuẩn thì tôi quyết định là đến cái tạo hình đến cái file medium, là cái file màu xanh lá cây ở đây. Okay. And now a gallery of cases where I decided to enlarge up to the green one because they were infected or they were larger. Và đây là một số các cái cây lâm sàng, các ca lâm sàng mà tôi kết thúc bằng cái cây màu xanh, bởi lý do là các cái ca này có những cái nhiễm khuẩn ở vùng chóp. Infected lower incisor. Đây là cái răng cửa dưới là có cái nhiễm khuẩn ở vùng chóp rất là lớn. I finished with the green one. Tôi cũng kết thúc với cái cây màu xanh lá cây. Infected mandibular molar, again the green one. Đây là một cái ca mà răng hàm lớn thứ hai hàm dưới cũng có một cái nhiễm khuẩn ở vùng chóp, và tôi cũng kết thúc với lại cái cây màu xanh lá cây. And also a necrotic upper premolar, again after a period of hypersensitivity to cold, it became necrotic. Đây cũng là một cái răng hàm nhỏ hàm trên và đã có cái tủy hoại tử sau khi rất là nhiều lần trải qua rất là nhiều các cái giai đoạn mà có cái quá phát của nhạy cảm ngà. Cracked tooth syndrome on a second mandibular molar. It was an infected tooth. Anh chị có thể nhìn thấy rằng là cái răng số 7 hàm lớn hàm dưới này thì cũng có một cái tổn thương rất là lớn ở quanh chóp, và tôi cũng phải mở rộng để giải quyết vấn đề nhiễm khuẩn. And again the green one for all of the three canals. Và tôi cũng kết thúc bằng cái file màu xanh, và kết quả là như thế này. It was a C-shaped anatomy, so I take a different angulated X-ray to better show the anatomy. Và đây là một cái trường hợp mà cái ống tủy có cái dạng chữ C. Và đối với những ống tủy này thì để mà chụp phim cho nó thật là tốt thì tôi sẽ phải xoay góc, hoặc là tôi sẽ sử dụng phim 3 chiều. Now, all the times we meet a canal
naturally larger than 35, we can integrate the true anatomy with the manual night eye files. Thì đối với lại những cái trường hợp mà ống thủy có cái hình dạng tự nhiên cũng như kích thước tự nhiên lớn hơn kích thước của cái file medium này, thì tôi sẽ phối hợp true anatomy với những cái file cầm tay có kích thước lớn. This is a recommendation, of course, from the literature. Đây cũng là những cái điều mà trong y văn được khuyến cáo cho chúng ta. And these are the Nitiflex, very, very gentle manual file, despite the big size, 40, 45, 50. Thông thường thì chúng ta sẽ phối hợp với lại các cái ca file cầm tay có kích thước lớn, có thể lên tới 40 hoặc là 45. And in the palatal canal, in this case, I needed the 40, the 50, and the 60. Thì trong trường hợp này thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là đối với ống tủy vào miệng tôi đã phải dùng cái ca file kích thước 40. Of course, in the next future, as I told you, it will arrive another true anatomy file, the 4603. Và tôi đã nói với anh chị rằng là chúng ta rất là mong chờ một thời gian tới nữa chúng ta sẽ có cái kích thước file là kích thước file large là kích thước 46, kích thước 46. Maxillary molar endoperio problem shaped with true anatomy. Đây là một cái trường hợp mà một cái răng hàm lớn hàm trên có cái tổn thương nội nha và nha chu phối hợp. Also in this case, I integrated the true anatomy with the Nitiflex for the palatal canal, only for the palatal canal. It was bigger. Thì đối với trường hợp này thì tôi sử dụng true anatomy và sử dụng thêm các cái file tay cỡ lớn ở cái ống tủy vào miệng. Retreatments. Can we use true anatomy in retreatments? The answer is yes. Thế còn trong những trường hợp điều trị tủy lại thì như thế nào? Liệu cái file true anatomy chúng ta có thể sử dụng nó để cho cái việc điều trị tủy lại được không? Câu trả lời là có. The indication, of course, are cases where the previous operator didn't touch the apical third. Thì thông thường ấy thì chúng ta sẽ thực hiện cái việc điều trị tủy lại bằng true anatomy đối với lại những trường hợp mà 1/3 chóp chưa được tiếp cận, hoặc là đối với trường hợp mà 1/3 chóp ấy, nó đã bị canxi hóa. After unfilled canals with the manual file and gaze glidden, I used true anatomy and they shaped the apical third. Thì sau khi mà tôi sử dụng các cái cây ghép glidden số nhỏ để lấy đi các cái chất hàn cũ, thì tôi sử dụng true anatomy. Cái true anatomy này thì vừa tạo hình và có thể làm sạch được toàn bộ 1/3 chóp. The advantage of true anatomy in these cases is that we don't risk an unnecessary or inadvertent dental removal in the coronal and middle third already weakened by the previous operator. Thì đối với những trường hợp mà điều trị tủy lại do còn hàn thiếu hệ thống tủy, thì nếu mà chúng ta sử dụng true anatomy thì nó có một cái lợi thế rất là tốt. Ngoài việc là nó có thể tiếp cận được với cái vùng chóp đã canxi hóa qua cái lần điều trị tủy trước đó, thì một cái lợi điểm thứ hai nữa là nó không xâm phạm vào vùng ngàm 1/3 trên và 1/3 giữa của hệ thống tủy, mà cái vùng này thì nó đã bị xâm lấn rất là nhiều bởi cái điều trị tủy trước đó và thành ngà thì đã quá mỏng. And you can see before and also the 1-year recall with the perfect resolution. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là đây là kết quả sau điều trị 1 năm, thì thấy rằng là cái liền thương nó đã rất là tốt. As regards the motor setting, a very low torque, 1.5 Newton on centimeter, and the speed is 500 RPM. Nói đến các cái chỉ số mà được đặt ở trên motor thì chúng ta thấy rằng là đối với true anatomy thì nó chịu được cái lực torque rất là thấp là 1.5 và cái tốc độ của nó là 500 vòng trong 1 phút. Another important technical detail is the way of moving the true anatomy, and we should move each true anatomy with 3 at the most gentle strokes with an amplitude between 2 and 5 mm, up and down. Thì việc mà chúng ta sử dụng true anatomy cho nó chuyển động như thế nào
khi chúng ta tạo hình cho an toàn. Tức là chúng ta chỉ sử dụng cái tronatomy này với lại cái biên độ di chuyển từ 2 đến 5 mm tới lui trong lòng hệ thống tủy, và chúng ta chỉ đưa khoảng độ 3 cái chu trình như vậy thì chúng ta lại lấy cái file này ra và làm sạch. I will show how to use, how to move through anatomy with the help of this clinical case of maxillary molar and odontical involved. Thì các anh các chị, tôi sẽ cho các anh chị xem là cái việc mà tôi làm sạch hệ thống tủy đối với lại cái răng hàm lớn hàm trên như thế nào. Of course, the coronal exploration with manual file and 3 movements with the orifice modifier, very gently up and down. Thì sau khi mà đã tạo đường trượt bằng K-file thì tôi mở rộng miệng hệ thống tủy bằng cái cây orifice modifier và chỉ với 3 cái lần đưa lên đưa xuống thôi. After this, I get to full working length with manual files, 6, 8, and 10. You will see the 10 getting there and achieving the working length. Thì sau đó thì đã mở rộng cái miệng tủy thì tôi sẽ xác định chiều dài làm việc bằng cách là đưa K-file đến hết chiều dài làm việc của hệ thống tủy và đo. Xác định chiều dài. And then you will see the glider, then the small, then the prime, and finally the green one, the medium, getting to the apex in 3 movements. This is thì the glider. Các anh chị có thể nhìn thấy là cái chu trình của tôi. Tiếp theo tôi sử dụng cái cây Tronatomy Glider. Sau đó là tôi sẽ tạo hình và của tôi kết thúc bằng cái cây màu xanh, cây shaping màu xanh. Okay. This is the small. Đây là cây small. And after the small, the prime. Sau khi cây small thì tôi sẽ dùng cây prime. Of course, between one file and the other, better to irrigate and check the patency. Đương nhiên là sau mỗi khi mà chúng ta tạo hình bằng một cái file thì chúng ta phải bơm rửa và chúng ta sẽ kiểm tra lại cái mở thông hệ thống tủy bằng cách là chúng ta sử dụng K-file số 10. And finally, the medium one for the patal canal. Và cuối cùng là chúng ta tạo hình bằng cái cây medium, cây màu xanh. Okay, this was the case. Và đây là kết quả sau khi hàn kín hệ thống tủy. I've been working with tronatomy since 2018, so I have experience with this file since the stage of prototypes. Tôi đã làm việc với tronatomy từ năm 2018 và cho đến nay thì tôi cũng đã tích lũy được một số các kinh nghiệm khi sử dụng cái hệ thống file này. And I tested them in very challenging situations. Và tôi cũng đã thử nghiệm nó trong rất là nhiều những cái trường hợp lâm sàng thách thức. A case can be difficult for 3 reasons: the difficult anatomy, the difficulty of the patient, or a difficult diagnosis. Thì đối với mỗi ca lâm sàng ấy thì nó có những cái sự khác nhau bởi cái đặc tính khó của nó, và có 3 yếu tố mang đến cái độ khó. Thứ nhất là hình thái hệ thống tủy khó, thứ hai là bệnh nhân rất là khó, và thứ ba là khó khăn trong việc chẩn đoán. This was a referred case, so second upper molar, no problem in diagnosis, but it was difficult for the patient, not cooperative, with limited mouth opening, and for the anatomy of the molar. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng đây là cái răng hàm lớn thứ hai hàm trên. Đối với việc chẩn đoán của cái răng này thì không gặp vấn đề gì khó khăn. Tuy nhiên thì bệnh nhân là một bệnh nhân rất là khó. Bệnh nhân há miệng rất là hạn chế, há miệng không được lâu, và cái răng này thì có hình thái hệ thống tủy rất phức tạp. As you can see, the colleague opened the pulp chamber. He could find the palatal and the distal buccal and made blockages in both canals. Thì đối với lại hai cái ống tủy là ống tủy vòng miệng và ống tủy sang ngoài ấy, thì hầu như là không tìm thấy cái hệ thống tủy mà chỉ đi được đến 1/3 giữa thôi. Ống tủy này rất là tắc. Fortunately for myself, I could not find the mesiobuccal canals. Chỉ là tôi cũng chả tìm thấy đâu ra ống tủy ngoài gần. The patient was difficult. The mouth opening was less than 1 cm. Nó rất là khó, bệnh nhân này há miệng không quá 1 cm.
So there is an indication to anatomy from the literature in patients with limited mouth opening or difficult access to the canal. Thì một trong những cái nghiên cứu trong y văn thì người ta cũng nói rằng là anatomy cũng là những cái sự lựa chọn tốt trong những trường hợp mà bệnh nhân khó há miệng, hoặc là những cái trường hợp mà chúng ta rất là khó đưa cái file thẳng góc vào. And the possibility offered by anatomy is to manually precurve the file, and it's easier to enter inside canal despite the small mouth opening. Một trong những cái lý do mà chúng ta có thể sử dụng anatomy trong những trường hợp khó như vậy là bởi vì đối với lại file anatomy, mặc dù nó là niken titanium nhưng mà chúng ta có thể uốn cong file trước khi đưa vào trong miệng người ống tủy. Và với cái đường cong này thì nó có thể lách được vào trong những cái vùng mà bệnh nhân há miệng khó khăn. And this was the case, as you will see, the patient didn't open the mouth. It's like this. Và đây là cái trường hợp đấy, trong trường hợp này các anh chị có thể nhìn thấy rằng là bệnh nhân há rất là hạn chế. And it's really hard because canals are 24 millimeter long, so I cannot use 21 millimeter long file. Và đối với lại cái trường hợp này thì tôi thấy rằng là nó còn khó khăn hơn nữa, bởi vì bệnh nhân há miệng thì đã hạn chế, nhưng mà chiều dài của hệ thống tủy là 24 mm, vậy là tôi lại không thể sử dụng được các hệ thống file dài 21. The key was manually precurving and entering the canal. Và do vậy thì là cái điều quan trọng nhất ở đây là tôi phải bẻ uốn cong cái file trước khi đưa vào trong ống tủy. Once inside the canal, at the body temperature, the file obtains again the straight shape and follows the anatomy perfectly. Và đối với cái nhiệt độ của cơ thể thì ngay sau khi mà chúng ta đưa cái file mà đã được uốn cong vào trong lòng cái ống tủy, thì với cái nhiệt độ này thì file nó sẽ lại thẳng ra. It was not my lucky day. There were an independent MB2 canal, and you see how difficult was the anatomy with the double apical curvature. Thì đây là cái kết quả cuối cùng và cũng là một cái ca mà rất là khó khăn tôi mới xử lý được. Another challenging case of bridge abutment, it became necrotic and the prosthodontic referred the case to me. Thì đây là một cái ca mà cũng tương đối khó, là một cái ca mà tủy hoại tử do tủy hoại tử do một cái răng trụ của một cái cầu, và bác sĩ phục hình chuyển đến cho tôi. You see the main risk factor is the middle third curvature. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là có những cái yếu tố mà chúng ta có thể nhìn thấy cái sự khó khăn ngay trên phim X-quang, đó chính là cái chiều cong rất là gấp góc của cái ống tủy này. The middle third curvature was in the mesiobuccal canal. You can better see it from the cone beam. Thì trên phim CT cone beam thì các anh chị có thể nhìn thấy đó chính là cái ống ngoài gần, nó có một cái chiều cong rất gấp như này, góc như này. So the main risk factor was the canal curvature. Và do vậy là cái yếu tố mà gây cản trở lớn nhất và gây khó khăn lớn nhất đối với chúng tôi ở đây đó chính là cái ống tủy cong. But also the distal inclination of the abutment. So it was difficult to insert the file inside the canal. Và đối với những cái răng mà nó lại nghiêng về phía xa thì lại còn khó khăn hơn nữa khi mà chúng ta đưa file vào. And the third risk factor was the impossibility to achieve a straight line access to the middle third curvature. Thì như các anh chị có thể nhìn thấy rằng là đối với lại cái trường hợp như thế này thì chúng ta không bao giờ có thể tạo được cái đường mở tủy thẳng góc để có thể trượt được vào cái chiều cong này. In order to achieve a straight line access, I have to destroy the bridge abutment, and the prosthodontic will stop referring. Và nếu mà chúng ta cố gắng mở cái đường mở tủy thẳng góc ở đây thì chúng ta sẽ phá hủy mất cái răng trụ này. If I do a normal access, the file is to work in a very difficult path. Nếu mà chúng tôi mở tủy theo phương pháp truyền thống thì thực sự là cái file này rất khó có thể hoạt động được ở trong cái hệ thống tủy cong này. There are 2 points of maximal flexure of the file. Có 2 cái điểm mà chúng ta phải nhớ rằng là có cái file này có cái đặc tính dẻo rất là tốt. And this means that the file has to change direction twice.
Và cái file này thì nó sẽ phải thay đổi được cái hướng đi của nó khi gặp cái chiều cong. So many risk factors in just one case. Tất cả các yếu tố khó khăn đều được đặt vào trong cái ca lâm sàng này. The most important moment of the therapy, a manual key file number 10 working for 10 long minutes in order to achieve a very good minimal glide path. Thì đối với cái trường hợp như thế này thì việc của chúng ta sử dụng các cái file tay một cách kiên nhẫn, đấy là một cái yếu tố vô cùng quan trọng. Khi chúng ta làm lâm sàng thì đối với ca này cũng vậy, là tôi phải sử dụng cái ca file để tạo đường trượt và đi đến hết chiều dài làm việc một cách rất là khó khăn. And then the superflex alloy of tronatomy made the difference. Và thực sự là đối với lại những cái file mà siêu dẻo như là tronatomy thì nó đã giải quyết được vấn đề. Another challenging case, referred case of second mandibular molar. The colleague was not able to find some mesial canals and he could not also negotiate the distal one. Thì đây là một cái ca tương đối khó, là một đồng nghiệp chuyển đến với tôi khi mà người ta không tìm thấy cái ống tủy, các cái ống tủy phía gần và cũng không thể nào mà đi đến hết chiều dài làm việc của cái ống tủy phía xa. In particular, in the distal canal, I felt the sensation of bumping with the manual files. So at the beginning, I was not able to negotiate it. I just felt the bumping sensation. Thế thì đối với cái ống tủy phía xa thì ban đầu khi tôi đưa ca file vào thì tôi cứ như là chạm vào một cái vùng mà nó có cái độ nảy ngược trở lại. Tôi cũng không hề có bất cứ một cái cảm giác nào về giải phẫu, mà chỉ có một cái cảm giác duy nhất là cảm giác mà bị bật cái file ngược trở lại. I personally call this sensation of bumping the kiss of death, and it means nothing good in endodontics. Và khi mà tôi gọi đó là cái hiện tượng là nó đưa cái file nó đẩy ngược trở lại, thì đó chính là những cái trường hợp mà thực tế ra nó không phải là những cái khó khăn thông thường của nội nha. It might mean severe curvature, so the file is bumping against the curvature. It might mean a ledge, or if you are not lucky, it means a ledge before a severe curvature. Thì có thể đó chính là một cái dấu hiệu của một cái ống tủy rất là cong, hoặc là đó là một cái dấu hiệu của ống tủy đã bị khớp, hoặc là cả hai, nó đã bị khớp trên một cái ống tủy rất cong. And in these cases, we receive important advices from brilliant minds like Dr. Buchanan. Thì chúng ta lại có những cái lời khuyên rất là hay từ một cái bậc thầy có một cái trí tuệ hết sức là thông thường, đó là bác sĩ Buchanan. He says you should behave like if you are the file. If you cannot go straight, please go laterally. Thì có một cái điều mà ông ấy nói mà rất là quan trọng, rằng là nếu mà chúng ta thấy cản trở không đi được thẳng nữa thì chúng ta phải rẽ nó sang bên. And going laterally in endodontics means to precurve the file. So the importance of precurving the manual files. Và cái việc rẽ sang bên ở đây đối với nội nha nó có nghĩa là gì? Là chúng ta phải uốn cong cái đầu file trước khi đưa vào chiều cong của hệ thống tủy. So we should give a sharp prebending to the file and look for the apical foramen. Và đối với trường hợp này thì tôi đã uốn cong cái đầu file, bởi cái đầu file cong gấp góc như thế này, và tôi lại đưa vào để thăm dò hệ thống tủy. There was a very severe curvature in the distal canal, buccally oriented. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là đối với cái file này ấy, thì nó có một cái chiều cong nó rất là gấp góc, và cái chiều cong của nó thì trên phim thì chúng ta có thể xác định được là hoặc là nó cong về phía trong hoặc là nó cong về phía lưỡi. So after the manual negotiation, Tronatomy made an excellent job. Và sau khi mà đã sử dụng các file uốn cong cái đầu file và xác định được là cái hệ thống giải phẫu nó phức tạp như thế này, thì cái sự lựa chọn Tronatomy là lý tưởng nhất. You see the case. Anh chị có thể nhìn thấy ca lâm sàng này, wonderful hook. And the small was the last file.
Và các anh chị có thể nhìn thấy rằng là những cái ca lâm sàng như thế này thì có cái kích thước của hệ thống ống tủy rất là bảo tồn. The lowest common denominator of these cases is the anatomical risk factor, several kinds of curvatures. Đối với những ca lâm sàng như thế này thì cái yếu tố nguy cơ lớn nhất ở đây chính là cái yếu tố nguy cơ về giải phẫu. But also the other lowest common denominator is the ungulated access to the root canal system for the inclination of the tooth or the limited mouth opening of the patient. Và một cái yếu tố nguy cơ thứ hai nữa là chúng ta rất là khó để đưa cái file vào miệng hệ thống ống tủy bởi một số các yếu tố nguy cơ. Thứ nhất là cái độ nghiêng của răng, đặc biệt là những cái răng mà nghiêng về phía xa. Thứ hai nữa là khi mà bệnh nhân há miệng quá nhỏ. Thứ ba nữa là khi chúng ta không thể mở tủy thẳng góc được. And we know from the literature that in these difficult cases we need a very low tapered file to reduce the risk of file breakage. Và đối với lại những cái trường hợp như thế này thì chúng ta càng hạn chế tối đa việc sử dụng file bao nhiêu thì chúng ta sẽ làm tối thiểu hóa các cái nguy cơ chúng ta có thể tạo ra trong cái việc tạo hình hệ thống tủy. And trunadami is a very low regressive taper, so it's hyper flexible. Và các anh chị có thể nhìn thấy ở đây rằng là các cái mà giảm thiểu trong cái độ thuôn của hệ thống ống tủy cũng là việc mà chúng ta tăng cái khả năng bảo tồn và cũng như là chúng ta làm giảm cái chúng ta làm tăng cái sự kháng lại độ mỏi của dụng cụ. This means that its cyclic fatigue resistance is extremely high. Thì đấy các anh chị có thể nhìn thấy rằng là cái độ kháng lại cái việc mà bị mỏi do theo chu kỳ của trunatomy thì nó sẽ tăng lên. So I want just to show you that trunatomy in the coronal portion is a very low taper, 2%. In the middle third, 3-4%. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là cái độ thuôn trung bình ở cái đoạn 1/3 giữa thì nó chỉ khoảng độ là 2, ở cái đoạn 1/3 trên là 2%, ở cái đoạn 1/3 giữa thì nó khoảng chỉ độ từ 3-4% mà thôi. Protaper next on the opposite has a bigger taper at all level, 6-7%. Thì đối với lại hệ thống Protaper Next thì có cái độ thuôn mà nó lớn hơn ở rất là nhiều ở tất cả các cái đoạn trên các cái rãnh xoắn của file, nó khoảng 6-7%. So Protaper Next will be more susceptible to cyclic fatigue than trunadami. Nó vậy là Protaper Next thì nó rất dễ có cái độ mỏi theo chu kỳ quay. Another challenging case, C-shaped canal, narrow curved canals and infection. Và đối với lại những cái trường hợp lâm sàng mà có những cái thách thức lớn, đó chính là những cái hệ thống ống tủy mà có cái hình thái hệ thống tủy chữ C, và có những cái ống tủy cong hẹp và những cái trường hợp mà răng có nhiễm khuẩn ở vùng chóp. Infection is a challenge because in infected cases we have a reduced percentage of success. Cái trường hợp mà có nhiễm khuẩn thì nó rất là thách thức bởi vì là đối với lại cái sự xuất hiện của nhiễm khuẩn nó làm giảm cái tỷ lệ phần trăm của sự thành công trong điều trị nội nha. In particular, the percentage of success in infected cases is 15 percentage point less than in cases of pulpitis, 80 versus 95%. Đối với lại những trường hợp mà có cái nhiễm khuẩn vùng chóp ấy, thì tỷ lệ thành công nó giảm khoảng độ 15% so với lại những cái trường hợp mà viêm thủy. Thì trong những trường hợp viêm thủy không hồi phục thì cái tỷ lệ thành công khoảng độ 95%, so với lại những trường hợp nhiễm khuẩn là tỷ lệ thành công chỉ là 80% mà thôi. And the reduced percentage is due to the presence of strong bacteria, most of the time under the form of biofilm. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng ở đây có thể thấy rằng là cái việc mà tại sao các yếu tố bệnh lý có tính chất vi khuẩn thì nó làm giảm các cái tỷ lệ thành công, bởi vì là thông thường thì nó sẽ tồn tại ở trên các cái màng biofilm, và cái việc mà phá vỡ các màng biofilm này ở vùng chóp là thực sự khó khăn.
So let's see the case and the treatment achieved with the trianatomy. Chúng ta sẽ nhìn ở đây một số các ca lâm sàng mà tôi kết thúc bằng cái file trianatomy. Despite the very small coronal sides, they are very effective in the apical third because they have effective apical tapers. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là cái tổn thương nhiễm khuẩn ở cái vùng chóp này thì nó rất là lớn và nó liên quan tới cái việc kích thước của vùng ba chóp. In D1, 1 mm from the tip, small and prime are 8%, and the medium one is 6%. So we effectively remove infected dentin and we create enough space for the uricane solutions. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là cái độ thuôn ở cái quãng mà được bôi màu cam ở đây, thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là đối với file small này thì cái độ thuôn khoảng độ 8% thôi. Thế còn đối với lại cái file prime là độ thuôn cũng khoảng 8%, nhưng mà đối với lại cái file mà extra file green ở đây file medium thì cái độ thuôn ở cái mức 1 này là 6%. Thế thì do vậy là nếu mà chúng ta chạy đến hết cái quy trình này, chúng ta cũng đã mở rộng cái độ thuôn vùng chóp đủ để có khả năng làm sạch cái vi khuẩn ở vùng này. Okay. And this is the 1 year recall showing the resolution. Sorry? This is the 1 year recall of the case showing a nice resolution. Thì đây chính là những cái trường hợp lâm sàng mà tôi nói rằng là với cái chỉ định sử dụng trianatomy là nó rất hợp lý, bởi vì chúng ta có thể tạo hình được, mở rộng được cái vùng, mặc dù là file xâm lấn tối thiểu, nhưng mà chúng ta có thể mở rộng được cái độ thuôn ở cái vùng chóp ngay từ những khi mà chúng ta sử dụng cái file nhỏ. Better evident if we compare the immediate post-op and the recall. It's the 1 year recall. Ở đây là phim tái khám sau 1 năm. So, summarizing, indication for trianatomy, the great majority of anatomies, pre-prosthetic endodontics, irreversible pulpitis or apical periodontitis in absence of caries, difficult anatomies, treatment in the elderly or pediatric endo, retreatment with the missed or under-instrumented apical third, and highly difficult cases with limited mouth opening or difficult access to the canal. Chúng ta sẽ tổng kết lại là những cái trường hợp nào chúng ta sẽ chỉ định sử dụng trianatomy thì nó nằm trong rất là nhiều các trường hợp khác nhau. Cái trường hợp thứ nhất là trong phần lớn các cái trường hợp mà có hình thái hệ thống, có cái hình thái giải phẫu hệ thống ống tủy mà chúng ta phải làm giảm bớt cái việc mà chúng ta lấy đi quá nhiều các cái mùn ngà, các cái ngà thành hệ thống tủy. Thứ hai nữa là chúng ta sẽ điều trị cho những cái ca tiền phục hình và chúng ta điều trị tủy, điều trị nội nha chiến lược cho những cái răng mà sẽ mang phục hình sau này, vì chúng ta sẽ giảm thiểu cái việc của chúng ta làm yếu răng. Tiếp theo nữa là chúng ta sẽ điều trị tủy cho những cái ca mà viêm tủy không hồi phục, vì chúng ta không cần mở rộng quá nhiều để lấy đi toàn bộ các hệ thống nhiễm khuẩn ở vùng chóp. Và đối với những cái trường hợp mà không có các tổn thương trước đó, những cái trường hợp khó, ví dụ như là những cái ống tủy cong, những ống tủy hẹp đối với những người già, và đối với lại những cái trường hợp chúng ta điều trị tủy lại, cũng như là những trường hợp rất là khó, chúng ta phải mở tủy bảo tồn, và những cái răng mà có cái độ nghiêng nhất định thì những cái chỉ định cho cái trianatomy này là hợp lý. Good. So I want to spend some words about the actual limitation of the root canal shaping, and they are represented by the impossibility to completely shape the anatomy, and also they are represented by a side effect of instrumentation called hard tissue debris accumulation. Thì đương nhiên ấy, thì sẽ có một số các cái hạn chế trong cái quá trình tạo hình hệ thống tủy. Đó chính là cái việc mà chúng ta đôi khi mà việc tạo hình khó có thể đạt được hết cái chiều dài làm việc, cũng như là hết cái các cái cấu trúc giải phẫu của hệ thống tủy. Và một cái khó khăn nữa, một cái hạn chế nữa trong cái việc mà tạo hình hệ thống tủy là chúng ta sẽ làm tích tụ các cái phần mùn ngà mà chúng ta tạo ra ở cái phần mô cứng.
Usually we leave about 35% of the root canal surface untouched by our rotary files. Thông thường thì khi mà chúng ta sử dụng các hệ thống châm xoay thì có khoảng 35% các cái thành của hệ thống thủy, cái bề mặt của hệ thống thủy mà chúng ta không có chạm tới bởi các cái dụng cụ tạo hình. Okay. Our rotary file cannot enter, unfortunately, the microanatomy like lateral canals and anastomosis. Thế thì cái việc mà chúng ta tạo hình những cái ống thủy chính như vậy đã chưa đạt được tới khoảng độ 65%. Thế thì còn nữa là ngoài ra còn có những cái hệ thống ống thủy, những cái cấu trúc phức tạp, ví dụ như là những cái ống thủy phụ chẳng hạn, hay là những cái ống thủy bên thì không bao giờ chúng ta có thể đưa được dụng cụ vào. And sometimes clinical cases can fail due to the missed treatment of a lateral canal or an apical delta that remain full of bacteria at the end of the treatment. Và đôi khi chỉ thất bại trong điều trị nội nha trên lâm sàng thì là do chúng ta không làm sạch được cái ống thủy phụ, hoặc là đối với những trường hợp mà có hệ thống kênh chia nhánh hệ thống delta ở ngay cái vùng chóp ấy, thì đối với hệ thống mà delta như thế này thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là nó lấp đầy vi khuẩn. The side effect of rotary instrumentation is that rotary file make canals dirtier. Thì cái việc mà một cái hiệu ứng ngược lại của cái việc mà tạo hình hệ thống thủy là gì? Là cái việc mà chúng ta sử dụng các cái file cơ học này thì nó làm cho các ống thủy còn bẩn hơn. And the debris accumulated inside the canals, of course, they can hamper the irrigation and also the obturation process. Và cái việc mà nó gây tích tụ các cái mùn ngà trong quá trình tạo hệ thống thủy thì nó làm bít tắc hệ thống thủy và làm cho dung dịch bơm rửa không tiếp cận được tới cái vùng chóp, cũng như là các cái vật liệu hàn không tiếp cận được tới vùng chóp. They dilute irrigants and they prevent gutta percha and sealer from properly sealing the root canal system. Và các cái phần ngà này thì nó lại hấp thu một phần các cái dung dịch bơm rửa và nó làm cho các cái chất hàn không có thể bám dính được vào thành hệ thống thủy, nó cản trở cái sự bám dính của chất hàn vào thành hệ thống thủy. So, irrigation makes up for limitation of night-eye rotary preparation and promote hopefully a three-dimensional obturation. Thế thì tuy nhiên ấy, thì cái việc mà chúng ta bơm rửa thật tốt thì nó đã làm giảm đi cái hạn chế này của cái file nickel titanium là châm xoay, và nó cũng kích thích cho cái việc mà chúng ta sử dụng cái hệ thống nền nhiệt 3 chiều. Irrigation by definition is washing by a stream of fluid. Cái việc mà chúng ta định nghĩa cái việc là bơm rửa là cái gì? Là chúng ta sử dụng các cái dung dịch có tính chất kháng khuẩn. We want to chemically dissolve organic tissue, bacteria and inorganic debris. Thì cái mục tiêu của các dung dịch bơm rửa là chúng ta có thể hòa tan được có các cái mảnh hữu cơ cũng như là vi khuẩn ở dạng phù dung hoặc là vi khuẩn trong màng microbiofilm, và cuối cùng là chúng ta cũng có thể lấy đi được các phần vô cơ, đó chính là các cái mùn ngà. This is a chemical effect, but we also want a mechanical effect. We want to flush all of these components out of the root canal system. Ngoài cái việc là chúng ta sử dụng các cái tác động hóa học đối với lại các cái thành phần trong lòng hệ thống thủy, thì chúng ta còn muốn thêm một cái tác động nữa là chúng ta phải xối rửa nó ra khỏi lòng hệ thống thủy. We live in the age of the evidence-based medicine, so we cannot select the irrigants on the basis of our own experience or belief. Thì đối với việc mà sử dụng cái dung dịch bơm rửa thì chúng ta chả có cách nào khác cả. Chúng ta bắt buộc phải theo những cái nghiên cứu trong y văn, và chúng ta không bao giờ có quyền lựa chọn cái dung dịch bơm rửa mà chúng ta ưa thích cho chính mình. We should operate an evidence-based choice of irrigants, and the currently available evidence is strongly in favor of sodium hypochlorite as a main irrigant. Và một cái dung dịch bơm rửa duy nhất được gọi là cái dung dịch bơm rửa trong điều trị nội nha trên khắp thế giới, đó chính là hypochlorite natri. Sodium hypochlorite can destroy organic tissue and bacteria, cannot dissolve smear layer. This is the reason why we need liquid calcium chelators like EDTA.
Thì các cái dung dịch mà hypochlorite natri thì nó có thể hòa tan tất cả các cái mô hữu cơ cũng như là vi khuẩn và sản phẩm chuyển hóa của nó. Tuy nhiên thì nó không thể lấy đi các cái mùn ngà, do vậy là chúng ta phải sử dụng các cái chế phẩm người ta gọi là chế phẩm tạo chelat, đó chính là EDTA. And also the latest review of the literature agree that sodium hypochlorite EDTA are the irrigants of choice. Và trong y văn thì người ta đã khẳng định rằng là hypochlorite natri phối hợp với EDTA là cái sự lựa chọn tốt nhất. So our objective is to three-dimensionally emptying the root canal system thanks to rotary file and irrigant solutions. Và cái mục tiêu của tôi là gì? Là tôi sẽ tạo ra một cái khoang tủy hoàn toàn rỗng, không có vi khuẩn, bằng cái dụng cụ tạo hình cũng như là bằng cái dung dịch bơm rửa. It's not an easy job because we work in extremely small spaces. Cái điều này thì vô cùng khó là tại vì chúng ta đang làm việc trong một cái cấu trúc mà rất là hẹp, rất là nhỏ. The average length of the apical branches of the main canal is 900 micrometers. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là cái kích thước mà trung bình cũng như là cái chiều dài của các hệ thống ống tủy mà có chia nhánh delta ở chóp thì nó chỉ có kích thước là 132 cho đến khoảng độ 934 micron mà thôi. And of course, only very small amount of irrigants can enter this microanatomy. Các anh chị có thể thấy rằng là tưởng tượng làm sao được có được một cái dung dịch, một cái khối lượng dung dịch siêu nhỏ để đi được vào những cái vị trí hẹp đến như vậy. As a clinician, we should learn how to manage microfluid in microspaces. Nhưng mà thực tế thì chúng ta phải tìm cách làm thế nào để giải quyết được cái vấn đề này. So I want to talk about the technique of irrigation and the technique the great majority of clinicians still use is the syringe technique. Và do vậy là tôi sẽ nói với các anh các chị là cái kỹ thuật nào để chúng ta sử dụng các cái dung dịch bơm rửa cũng như là kỹ thuật bơm rửa như thế nào. Thì các anh chị có thể nhìn thấy ở đây thường là có rất là nhiều các cái kim bơm rửa khác nhau. It's also called positive pressure technique of irrigation because we have to push on the piston of the syringe in order to deliver the irrigants through the dedicated needle. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là đối với lại những cái kỹ thuật mà chúng ta nén chủ động để chúng ta bơm cái dung dịch bơm rửa này vào trong lòng hệ thống tủy thì đôi khi là chúng ta rất là khó có thể kiểm soát được cái việc mà chúng ta mong muốn. Actually, 99% of operators in the world use syringes and needles to irrigate the root canal system, and so positive pressure technique of irrigation. Cái thống kê của năm 2021 thì thấy rằng là 99% các cái bác sĩ nội nha thì sử dụng cái kỹ thuật này, tức là về kim bơm rửa chủ động. Since it's the most used technique, I have to show the advantages and disadvantages of the technique. The advantage is that it's very easy and it's very cheap, but there are also disadvantages. Thì cái kỹ thuật này thì nó cũng có những ưu điểm cũng như là những cái nhược điểm. Thì ưu điểm của nó tức là nó rẻ tiền và tương đối dễ sử dụng, nhưng bên cạnh đó thì nó còn rất là nhiều các cái nhược điểm khác. If we get with the irrigation needle too close to the apical termination or we push too much, we risk extrusion of the irrigant solutions. This is the disadvantage. Thì khi mà chúng ta đưa cái kim bơm rửa này đi sâu xuống cái vùng chóp ấy, thì cái nguy cơ mà chúng ta bơm cái dung dịch bơm rửa ra ngoài chóp là rất cao. The extrusion of sodium hypochlorite might produce a localized tissue reaction with the irritation and necrosis of the periapical bone. Thì các anh chị có thể nhìn thấy một số các cái nhược điểm này, nó gây ra những cái hậu quả là nó gây ra cái việc mà những cái tổn thương tại chỗ, hoặc là đôi khi thì nó gây ra hoại tử cái vùng xương quanh chóp, leading to very long lasting postoperative pain. Và cái điều này nó làm cho bệnh nhân rất là đau sau khi điều trị. But there is also a generalized systemic complication known as a sodium hypochlorite accident.
Thì đây là một số các hình ảnh lâm sàng mà các anh chị có thể nhìn thấy rằng là những cái tai nạn khi mà sử dụng dung dịch bơm rửa. The patient feels a lot of pain, is swelling, and there is hemorrhage through the tooth and interstitially, typically on the face of the patient. Thì các anh chị có thể nhìn thấy rằng là những cái biến chứng do dung dịch bơm rửa được bơm quá chót thì rất là nặng nề. Bệnh nhân thì bị sưng lên này ở cái vùng sung huyết đỏ ở toàn bộ cái vùng mô mềm. Và bệnh nhân thì cái bệnh đấy rất là đau. So, very sorry. I'm very honored to be one of the co-author of the only article in the literature explaining why this kind of accident happens. Tôi cũng may mắn thì là được một trong những cái đồng tác giả trong cái nghiên cứu tổng quan về cái những cái biến chứng có xảy ra khi mà sử dụng dung dịch bơm rửa hypochlorite natri bơm quá khi chóp răng. We examined many cases of sodium hypochlorite accident, and we could see that virtually in all cases, the distribution of the tissue damage perfectly followed the course and the path of the anterior facial vein. Thì chúng tôi đã khám rất là nhiều những cái bệnh nhân đều có những cái biến chứng như thế này, và trên thực tế thì thực ra thì không phát hiện được ra bất cứ những cái tổn thương thực sự của mô mềm nào. So our hypothesis is that this kind of accident happened due to an intravenous infusion of the sodium hypochlorite. In other words, after extruding, the small vessels in the periapical area absorb the sodium hypochlorite like a sponge, and then they drain into the anterior facial vein. Thì đối với lại những cái trường hợp mà nếu mà chúng ta là bơm rửa đúng bằng hypochlorite natri thì cái việc mà khi mà chúng ta bơm rửa vào cái vùng chóp thì là có một cái phản ứng, và cái phản ứng của cái vùng chóp này nó làm cho cái dung dịch bơm rửa thì nó không đi quá xa. This article was published. My article was published in 2013. 1 year later, another article on the Saudi Journal of Kidney Disease and Transplantation confirmed our hypothesis. Thì cái bài báo này xuất bản năm 2014, thì chỉ ngay sau khi 1 năm thôi, thì khi mà tức là ngay sau khi 1 năm cái bài báo của chúng tôi xuất bản thì nó đã khẳng định là cái kết quả bài báo của chúng tôi là đúng. Cái khẳng định của chúng tôi là đúng. They described a sodium hypochlorite accident where after the accident, the sodium hypochlorite traveling through the bloodstream get to the kidney of the patient, determined an induced acute kidney injury. Thế thì trong cái bài báo này thì người ta nói rằng là ngay sau khi mà bệnh nhân được bơm rửa bằng hypochlorite natri thì hypochlorite natri đã đi theo máu và đến thận và gây ra những cái tổn thương thận cấp tính. This is the demonstration of the sodium hypochlorite traveling ability. It can travel through the bloodstream, damaging the body at several levels. Thì các anh chị có thể thấy rằng là nếu mà chúng ta kiểm soát không tốt thì cái hậu quả của cái việc mà hypochlorite natri có khả năng di chuyển cùng với cái dòng máu và để làm tổn thương các cơ quan khác là có xảy ra. And if we are very far from the apical termination with our needle, or we are too gentle because scared about the extrusion, there is the risk that sodium hypochlorite will not get until the termination of the canal. This is the other disadvantage of the positive pressure technique. Thì khi mà chúng ta sử dụng các kim bơm rửa chủ động như vậy mà để tránh các cái biến chứng làm cho hypochlorite natri có thể đi sâu hơn và đi xa hơn, thì nếu mà chúng ta để cái kim bơm rửa nằm xa cái vùng chóp thì chúng ta cũng không thể đảm bảo được cái việc là làm sao cho tất cả các dung dịch bơm rửa này tiếp cận với cái vùng phần 3 chóp. When sodium hypochlorite reacts with organic tissue and bacteria, forms gas, and this gas can prevent the arrival of sodium hypochlorite up to the apical termination. Và với cái sự tiếp xúc của
cái hypochlorite này với các cái vi khuẩn ở trong lòng hệ thống tủy thì có thể nó hình thành ra các cái bọt khí, và chính các cái bọt khí này là các cái điểm mà cản trở làm cho cái dung dịch không thể đi sâu vào hơn để có thể tiếp cận được vào cái vùng 1/3 chóp. Like you see in this video, a big gas column prevented the arrival of the irrigants to the apical termination. Thì như trong cái hình này các anh chị có thể nhìn thấy rằng là cái bọt khí này nó làm cản trở cái dung dịch bơm rửa đi tới hết cái chiều dài làm việc. Well, I want just to say that if we are gentle, the movement of the irrigant is very limited, just 1 millimeter ahead of the tip of the needle. Do vậy là nếu mà chúng ta sử dụng cái kỹ thuật bơm rửa bằng cái kim bơm rửa chủ động này thì ngay kể cả khi mà chúng ta đưa với một cái rất là nhẹ nhàng với một cái biên độ là khoảng 1 mm thôi thì cũng không thể nào mà có thể đi được tới cái vùng mà cần thiết chúng ta phải làm sạch. The risk is the irrigant of choice, sodium hypochlorite, will never get to the apical termination during the therapy. Và do vậy là với cái điểm chặn chót ở dưới cùng kia thì sẽ không bao giờ tiếp cận được với hypochlorite natri cả. This is the reason why the literature concluded that syringe irrigation is difficult to standardize and control. Do vậy là một số các nghiên cứu người ta đã khẳng định rằng là các cái kim bơm rửa thì thực ra là chưa được chuẩn hóa và cũng không đảm bảo được cái việc là chúng ta sẽ bơm rửa hết chiều dài làm việc. In few seconds, I will show you my way of irrigating canals. Và với cái việc mà chúng ta không kiểm soát được cái kim bơm rửa như vậy, cái việc bơm rửa như vậy, thì tôi sẽ nói với các anh chị là cái cách của tôi làm thì như thế nào. This is the article that changed my way of performing irrigation and describes a new technique called apical negative pressure. Thì một trong những cái nghiên cứu mà làm ảnh hưởng tới cái sự quyết định về kỹ thuật bơm rửa của tôi đó chính là cái việc mà người ta quyết định là sẽ bơm rửa một cách thụ động. This technique is safer and more effective. Cái kỹ thuật bơm rửa này thì nó an toàn hơn và hiệu quả hơn. It was invented by Japanese colleague and they irrigated the canal with the 2 different needles. Thì đây là một cái phát minh của một đồng nghiệp người Nhật. Thì người ta đã sử dụng hai cái kim bơm rửa cùng một lúc. One very short needle indicated by the blue arrow is put just in the pulp chamber and it is connected to a syringe full of irrigant. Thì một cái kim bơm rửa đó là một cái kim bơm rửa ngắn, như anh chị thấy rằng có cái mũi tên màu xanh dương ở đây, thì cái kim bơm rửa này nó nối với một cái xi lanh mà chứa đầy cái dung dịch bơm rửa. The second needle indicated with the green arrow is put at full working length and it is connected not to a syringe but to the high-speed aspiration of the dental unit via 2 wheel. Thì cái kim bơm rửa thứ hai là cái kim bơm rửa mà nó đi đến gần hết chiều dài làm việc, và kim bơm rửa này thì không nối với xi lanh mà nó nối với lại hệ thống high speed to mean high speed. So when we deliver the irrigants with a shorter needle, the second needle, the aspirating one, draws the irrigants down before aspirating it. Thì các anh chị có thể thấy rằng cái hệ thống cái hệ thống của kim bơm rửa thứ hai thì nó nối với hệ thống hút, và khi mà các anh chị nhìn thấy là cái dòng kim bơm rửa thì nó sẽ di chuyển theo cái chiều mũi tên màu đỏ như thế này. It's the first time in the history of endodontic irrigation that the process became predictable and the operator perfectly controlled the flow of the irrigants from the orifice to the foramen. Và đối với cái kỹ thuật này thì lần đầu tiên tôi thấy rằng là bác sĩ nội nha có thể kiểm soát được cái việc mà chúng ta bơm rửa theo đúng cái dòng di chuyển mà chúng ta có thể kiểm soát được. You can build your own device in the office. You just need a small needle belonging to the flowable composite and you put it on the syringe full of sodium hypochlorite. Thì cái việc mà chúng ta làm tiến hành cái kỹ thuật này rất là đơn giản, và đôi khi chỉ là cái việc mà chúng ta sử dụng một cái kim bơm rửa ngắn, chúng ta nối với lại cái syringe.
then you can use the true anatomy needle or a long needle to be put at full working length, and it is connected to the aspiration via plastic tubing. Và cái đầu kim bơm rửa thứ hai thì là chúng ta sẽ sử dụng kim bơm rửa của true anatomy nối với lại cái đầu hút. Như các anh chị có thể nhìn thấy ở đây. So this will be my irrigation, short needle in the pulp chamber connected to a syringe, and a longer needle at full working length connected to the aspiration. Và cái kim bơm rửa ngắn ấy là các anh chị hoàn toàn có thể sử dụng được cái kim bơm rửa bằng cái kim đưa composite ạ. Thế còn cái kim bơm rửa dài mà để đi đến phần chóp răng thì lại sử dụng đúng cái kim mà của cái hệ thống tương ứng mà các anh chị sử dụng và nối với lại cái đầu hút, và các anh chị có thể tự kiểm soát được cái việc là chúng ta không bao giờ đưa cái dung dịch bơm rửa quá chóp. It's an absolutely safe technique, no risk of extrusion and very effective. Và đối với lại kỹ thuật này thì nó tuyệt đối là an toàn. Let's see how to perform it. The true anatomy needle at full working length and the flowable composite needle to deliver the irrigants. In few seconds you get there. Các anh chị có thể nhìn thấy rằng là cái cách làm mà trong trường hợp này thì cái dung dịch bơm rửa nó đi đến hết chiều dài làm việc. According to Dr. Cho, the irrigation is infallible if it reaches the apex, and with this kind of technique we reach the apex. Thì đối với theo bác sĩ Châu thì chúng ta thấy rằng là cái việc mà chúng ta bắt buộc phải đi đến hết cái chiều dài làm việc và chúng ta sẽ phải đưa cái dung dịch bơm rửa đi đến hết chiều dài làm việc là rất cần thiết. According to the literature, negative pressure is the only technique ensuring the arrival of the irrigants at full working length. Và với cái tiêu chí này thì rất là nhiều bài báo cũng đã thấy rằng là việc mà chúng ta bơm rửa một cách thụ động như thế này thì cũng đã đạt được tới hết cái chiều dài làm việc, tức là cái dung dịch bơm rửa nó đã tiếp cận được tới cái hết chiều dài làm việc. Of course, you can see we can also exchange the irrigants, removing the old one and inserting a fresh one. Nhưng anh chị có thể nhìn thấy rằng là đôi khi chúng ta cũng có thể là thay đổi cái vị trí mà chúng ta đặt cái kim bơm rửa chính, kim bơm rửa thụ động. In this way, we will obtain the second requisite of Cho paradigm, delivering abundant volume of irrigants. Và với cách bơm rửa thụ động này thì một cách có cái khí bằng cách là nén cái dung dịch bơm rửa thụ động này thì chúng ta cũng đạt được cái tiêu chí thứ hai của bác sĩ Châu đã đưa ra, đó chính là việc là chúng ta bơm rửa với một cái dung dịch khối lượng bơm rửa nhiều. Let's see the third requisite, removing the debris from canal. Và nó cũng đạt được cái tiêu chí thứ ba là tiêu chí chúng ta sẽ đưa toàn bộ cái mùn ngà ra phía ngoài. We can use our needle connected to the aspiration to remove the debris we produce during the instrumentation very quickly. Các anh chị có thể nhìn thấy rằng là nếu mà chúng ta đặt cái kim bơm rửa ở cái vị trí mà sát với lại cái vùng chóp răng và với cái bơm rửa thụ động thì với cái việc mà nối với lại cái đầu ống hút ấy, thì nó cũng sẽ hút ra toàn bộ các cái mùn ngà như thế này. So we have all the requisite of the infallible irrigation. Và cuối cùng là với lại kỹ thuật này cũng đạt được tiêu chí thứ ba, tức là chúng ta phải đưa toàn bộ các cái hạt ngà ra phía ngoài. So after delivering the irrigants, we need the activation, giving power to the irrigants. Thì ngoài cái việc chúng ta sử dụng bơm rửa như thế nào bằng phương pháp thụ động hay phương pháp chủ động thì chúng ta cũng phải kích hoạt các cái dung dịch bơm rửa. There are many techniques. All are good. I prefer sonic activation and eating sodium hypochlorite. Thì có rất là nhiều các phương pháp để kích hoạt cái dung dịch bơm rửa. Tôi thích nhất là kích hoạt bằng sóng âm và sử dụng hypochlorite natri. All the techniques improve the digestion of organic tissue, of inorganic debris, and the removal of bacteria. Thì đối với lại tất cả các cái phương pháp kích hoạt dung dịch bơm rửa thì nó đều làm tan được các cái mảnh mô hữu cơ, nó lấy đi được các cái mùn ngà, đó chính là các cái mô vô cơ, và nó cũng làm tan được các cái vi khuẩn.
và sản phẩm chuyển hóa của vi khuẩn. Time is very important in irrigation. EDTA needs 1 minute of time to remove smooth layer. Thì đối với lại tất cả các loại dung dịch bơm rửa thì thời gian cũng là một yếu tố vô cùng quan trọng. Thì đối với EDTA thì cần mỗi một lần là hơn 1 ml trong vòng 1 phút. How long should we irrigate with sodium hypochlorite? Unfortunately, the literature cannot answer this question. I'm sorry, can you repeat it? Yes, about the time of sodium hypochlorite irrigation, the literature cannot have an answer for this question. Thì đối với lại cái thời gian mà cần thiết cho cái dung dịch bơm rửa là hypochlorite natri thì cũng rất là tiếc rằng là trên mi văn cũng không có một cái câu trả lời nào là cố định cả. So the timing of sodium hypochlorite irrigation is still primarily based on clinical opinions. Thì do vậy là cái việc mà chúng ta sử dụng cái dung dịch bơm rửa hypochlorite natri trong thời gian bao nhiêu lâu thì nó còn phụ thuộc vào rất là nhiều các cái trường hợp khác nhau, cũng như là vào mỗi cái bác sĩ khác nhau. Dr. Buchanan says that we have to irrigate after shaping at least 20 minutes. Bác sĩ Buchanan thì nói với chúng ta rằng là sau khi mà chúng ta tạo hệ thống tủy thì chúng ta phải bơm rửa ít nhất là 40 phút. According to my experience, the more difficult the case, the longer the irrigation. Còn theo như là quan điểm của tôi thì đối với những ca càng khó thì chúng ta sẽ phải bơm rửa càng lâu. In cases like this, I make a very long irrigation session. Đối với lại ca khó như thế này thì tôi sẽ bơm rửa dài hơn. And this is a good healing. Đây là một cái liền thương rất là tốt. Another difficult case I'm going to show you, lower premolar with the tetrafurcation. Tôi cho các anh chị xem cái trường hợp này. Đây là một cái trường hợp răng hàm nhỏ hàm dưới mà có cái sự phân nhánh làm ba ở vùng từ mồm ba giữa. It is an infected case and the canal divided into 4 separate portals of exit. Không ạ, không phải là chia ra thành 3 mà chia ra thành 4, là một cái ca mà có một cái tổn thương vùng chóp rất là lớn. Nhưng mà cái ống tủy này thì nó chia nhánh delta ra thành 4 nhánh. Irrigation plays a crucial role in affecting the good outcome of the case. Và cái việc mà chúng tôi bơm rửa thật là tốt thì nó đã đem lại hiệu quả làm sạch đối với những cái phần mà ống tủy khó như thế này. Time is important, but also the concentration of sodium hypochlorite is very important. Thời gian thì cũng đã là quan trọng rồi, nhưng mà cái nồng độ của hypochlorite natri thì cũng không kém phần quan trọng. There is a large body of evidence strongly in favor of 6% sodium hypochlorite as the favorite concentration. Thì rất là nhiều các bài báo thì cho thấy rằng là ngày nay ta sử dụng cái hypochlorite natri với nồng độ rất là cao, đó là 6%. Lower concentration or other irrigants like chlorhexidine cannot eradicate the biofilm. Thì đối với lại những cái dung dịch bơm rửa có nồng độ thấp thì thực tế ra là nó không có khả năng là làm phá hủy cái màng biofilm. There is a new trend as regards the concentration to increase the concentration. Some clinicians actually irrigate with 8.25% sodium hypochlorite. It's more effective in a shorter time frame. This is the article. Thì người ta thấy rằng là một số các bài báo cho rằng là nếu mà chúng ta giảm cái thời gian, muốn giảm cái thời gian bơm rửa thì chúng ta sẽ làm tăng cái nồng độ. Và một trong số những cái bài báo đó có thể tăng nồng độ lên tới tận 8,25%. After reading this article in 2019, I changed the concentration of sodium hypochlorite and I increased up to 10%. Sau khi đọc cái bài báo này từ năm 2019 thì tôi đã tăng cái nồng độ dung dịch bơm rửa của tôi lên 10%. 10% is the only concentration that has not only a chemical effect in dissolving the biofilm very quickly, but also has a mechanical effect, lifting up the biofilm and detaching it from canals.
Thì đối với cái dung dịch bơm rửa mà chúng ta đặt được cái nồng độ cao như thế này thì ngoài cái việc là nó làm phá vỡ màng biofilm thì nó còn làm phá vỡ các cái bọng khí mà hình thành ở trong lòng hệ thống ống tủy. Và việc phá vỡ cái bọng khí này thì nó làm cho cái dung dịch bơm rửa có thể tiếp cận được với cái thành hệ thống ống tủy một cách tốt hơn. Finally, the volume. The bigger the volume, the more effective the dissolution of the substrates. Thì thế còn cái khối lượng bơm rửa thì như thế nào? Thì đối với cái khối lượng bơm rửa càng lớn thì chúng ta càng có thể lấy đi toàn bộ các cái sản phẩm chuyển hóa của vi khuẩn cũng như là các cái mảnh mô hữu cơ và một phần các cái mô vô cơ. Even if we don't know the volume, the bigger the better. Even if we don't know the ideal volume, the bigger the better. Mặc dù là chúng ta cũng chả biết được là cái khối lượng bơm rửa lý tưởng là bao nhiêu, nhưng mà chắc chắn là cứ bơm rửa nhiều thì sẽ tốt hơn. So you can understand that a good delivery of the irrigants, a good activation and the right volume and concentration play an important role in fighting against a big infection. Thì đối với những cái tổn thương lớn thì làm thế nào để kiểm soát nó? Thì chúng ta phải phối hợp giữa thứ nhất là kỹ thuật bơm rửa, thứ hai là thời gian bơm rửa, thứ ba là nồng độ dung dịch bơm rửa và thứ tư là cái khối lượng dung dịch bơm rửa. If we pay attention to all of these details, we can do a successful single visit treatment. Thì nếu mà chúng ta có thể kiểm soát được tất cả những cái yếu tố nói trên thì thậm chí đối với những cái tổn thương lớn chúng ta vẫn có thể thành công trong cái điều trị nội nha một lần hẹn. And this is a very nice healing. You can see pre-op and 11 years recall. Và các anh chị có thể nhìn thấy rằng là đây là cái kết quả của cái phim tái khám sau 11 năm. Thì cái tổn thương này nó không còn nữa, rất là lâu rồi nhưng mà nó duy trì rất là tốt. So the conclusion, now I have to lecture just 5 minutes and I complete my lecture. And the message to take home is that it's not enough to buy technology, it's not enough to buy true anatomy to be successful. To be successful, we need to create the good condition for true anatomy to properly work inside canals. Thì cái việc mà để kết thúc ở đây tôi muốn mong các anh chị nhớ được cái điều gì, không phải là chúng ta mua kỹ thuật, chúng ta mua công nghệ và chúng ta mua true anatomy về để chúng ta thành công, mà cái điều quan trọng là chúng ta phải làm thế nào để cho true anatomy nó hoạt động một cách có hiệu quả. And the good condition for true anatomy is a good canal negotiation. I strongly believe that still in 2021, the manual part of the procedure is still the essence of endodontics. Và cái làm thế nào để cho true anatomy hoạt động hiệu quả thì cho đến thời điểm hiện tại vào năm 2021 thì cái việc mà chúng ta rèn luyện để sử dụng những cái phai tay một cách tốt nhất là vẫn còn là mang ý nghĩa rất là lớn. And now I'm going to show you a gallery of cases where manual instrumentation played a very crucial role in affecting the good outcome of the mechanized procedure. Và đây là một số các cái trường hợp lâm sàng mà các anh chị có thể nhìn thấy rằng là những cái trường hợp này nó kiểm soát rất là tốt những cái cấu trúc giải phẫu của hệ thống ống tủy phức tạp. These are all difficult anatomies. Đây đều là những cái trường hợp rất khó. And of course, once we create a good minimal glide path, then rotary file will beautifully follow these anatomies. Và vẫn như tôi đã nói là khi mà chúng ta tạo một cái đường trượt bằng cách mở rộng tối thiểu thì với những cái file dẻo như true anatomy thì nó có thể đi vào trong cái chiều cong của những hệ thống tủy tự nhiên này một cách dễ dàng. Of course, up to now, I underlined the importance of the manual procedure, but I have honestly to say that technology makes the difference. So we need to be good with manual files, but we also need technology, of course. Thì mặc dù là cái điều rất là quan trọng làm thế nào để cho true anatomy hoạt động rất là tốt, thì chúng ta cũng phải học hỏi những cái công nghệ mới. Tuy nhiên
thì chúng ta vẫn phải sử dụng phai tay. Tuy nhiên cái việc học hỏi những công nghệ mới là rất là quan trọng. In the past, canal curvature was a contraindication to endodontics. Trước đây thì từ rất lâu rồi, nếu mà răng mà quá cong thì nó chống chỉ định cho chữa tủy. This is the endodontic textbook of Dr. Franklin Wayne, an important endodontist from USA in the 80s. And he said that in presence of canal curvature, better to extract because the treatment is so difficult. Of course, at the time there were only manual file and it was really difficult. Từ những năm 1982 thì Franklin Wayne là một cái nhà nội nha có sức ảnh hưởng tương đối lớn. Thì ông có nói rằng là nếu mà một cái chân răng ấy mà nó cong quá, ống thủy mà cong quá thì tốt nhất là nên nhổ. The introduction of nickel titanium was a true revolution because it transformed a contraindication into an indication to endodontics. Và thực tế ra thì cuộc cách mạng của nickel titanium thì nó đã chuyển từ một cái chỉ định nhổ răng sang một cái chỉ định nội nha. Nickel titanium facilitated the treatment of difficult cases. Thì đối với lại những cái file nickel titanium thì có thể giải quyết hầu hết tất cả các trường hợp khó. It became easier, faster, safer, and less stressful to achieve a good outcome in difficult cases. Nó dễ hơn, nhanh hơn, an toàn hơn và dễ dàng đạt được kết quả tốt hơn. Of course, we should be delicate not only with manual files but also with rotary file to reduce the percentage of the unlucky event of breakage. Và với lại những cái file nickel titanium thì không chỉ là file máy mà là cả file tay nữa, thì nó cũng làm hạn chế những cái nguy cơ gây gãy dụng cụ. The good news is that if we give to rotary file enough space to run, they can safely and quickly shape difficult anatomies as well. Và với một cái việc mà chúng ta làm thế nào để tạo chỗ cho các cái file này chạy thì nó có thể tạo hình một cách hiệu quả và an toàn. So clinicians should not be scared anymore about difficult cases. They should be excited to accept the challenge of a difficult anatomy. Thì đối với lại trên lâm sàng thì với những cái hệ thống file mới này, nó làm cho chúng ta rất là khao khát để chinh phục những cái trường hợp khó. Endodontic success, according to Schilder, is 100% minus X. And I want to clarify what X means. Và cái tỷ lệ thành công của nội nha ấy, thì được Herb Schilder định nghĩa là bằng 100% trừ X. Và X ở đây là yếu tố nào? Tôi sẽ nói cho các anh chị nghe. X, the X factor is the operator. And my definition is it's a variable able to adversely affect the outcome of the root canal treatment. Thì ở đây X hay là yếu tố X ở đây đó chính là cái yếu tố về bác sĩ nội nha. Và đối với tôi thì bác sĩ nội nha là tất cả những cái điều gì mà chúng ta có thể biến được những điều không thể thành có thể, và để đạt được cái mục tiêu của điều trị nội nha. The operator has three features: knowledge, skills, and willingness. Knowledge without skills is nothing. Skills without knowledge is nothing. The most important is the willingness, because if we really want, we achieve the knowledge through the via studying article congresses. We achieve skills practicing, doing millions of therapy. And so if we really want, we can achieve the success. Thì cái yếu tố X ở đây nó phụ thuộc vào những yếu tố sau. Thứ nhất là phụ thuộc vào kiến thức, thứ hai là phụ thuộc vào kỹ năng. Kỹ năng mà không có kiến thức thì là vô nghĩa, và kiến thức mà không có kỹ năng thì cũng chả làm được điều gì tốt cả. Và tiếp theo nữa là cái điều mong muốn của chúng ta, cái việc mà chúng ta mong muốn để có được một cái kỹ năng tốt, cũng như là mong muốn để học hỏi được những kiến thức hiện đại và cũng như là những kiến thức cập nhật, thì đó chính là cái yếu tố quyết định để cho sự thành công của điều trị nội nha và làm giảm yếu tố X đi. So when the operator is a good operator, X is 0 and the success 100%. Và khi các bạn là những người điều trị nội nha tốt thì X bạn sẽ bằng 0 và tỷ lệ thành công của điều trị nội nha là 100%. And I warmly thank you for the patience. I really enjoyed this moment and I hope to meet you soon
in person. You can reach out to me also at my email. You can write me whenever you want. Thank you so much. Xin cảm ơn sự kiên nhẫn theo dõi của anh các chị, và nếu mà các anh chị có những cái ý kiến muốn chia sẻ, cũng như là tôi có khả năng chia sẻ kinh nghiệm được với các anh chị qua câu hỏi, thì các anh chị có thể chia sẻ qua email của tôi. Okay, thank you. Ready for questions. For your wonderful presentation. And we learn a lot from you, and we learn a lot from the way you choose your opinion, you choose your way to manage many very difficult cases. Thank you. Thank you. Welcome. I'm ready for questions, but also in the next days, who decide to send me an email, I'm just happy. Dr. Filippo, we also have some question here from the attendee. So, Dr. Vân, can you have to click to the Q&A box chat and select some of them to ask the Dr. Filippo? Okay. So you have some questions. The first question is in the flat canal that have like a ribbon canal, and the size is under 1 millimeter, and anatomy can deal with this kind of canal. Anatomy can do this job because probably the surface touched is less, but there is also less production of a hard tissue debris. Again, the main role will be the kind of irrigation you perform, because a successful irrigation will arrive everywhere in a flat canal as well. Thì câu hỏi của bạn ấy, thì là bạn hỏi là trong những trường hợp ống tủy dẹt và ống tủy có cái dạng dài ấy, thì cái hệ thống anatomy này thì có thể làm sạch và giải quyết được không? Thì câu trả lời của thầy thì rất là hay. Thầy có nói rằng là việc mà sử dụng anatomy thì nó đương nhiên sẽ làm sạch các ống tủy chính. Còn so với lại những hệ thống mà tạo hình thông thường hiện nay ấy, thì bởi vì nó tạo ra rất ít ngà mủn, bởi vì nó có cái tính chất bảo tồn, do vậy là cái việc mà nó làm cản trở cho việc làm sạch của hệ thống dung dịch bơm rửa vào các cái đoạn giải dẹt này là nó sẽ tốt hơn. Và cái việc mà làm sạch nó không chỉ phụ thuộc vào bạn lựa chọn cái châm tạo hình nào, mà còn phụ thuộc vào bạn sử dụng cái kỹ thuật bơm rửa, nồng độ dung dịch bơm rửa, khối lượng dung dịch bơm rửa và thời gian bơm rửa là như thế nào. Okay, thank you for your answer. And sorry, I want just to add that flat canals is a challenge, are a challenge for all kinds of instruments, not only through anatomy. Yeah, và hơn nữa thì thầy cũng có nói rằng là đối với cái hệ thống tủy dẹt thì nó không chỉ thách thức đối với true anatomy, mà nó là những cái thách thức đối với lại tất cả các hệ thống file tạo hình khác nữa. And you have another question. Can anatomy use for retreat to remove the gadapercha? Usually I prefer removing gadapercha with very cheap instruments, meaning Gates Glidden #1, very gently, solvents and manual file. I will not ruin my expensive rotary file doing this dirty job. Thì câu hỏi là bạn có hỏi rằng là true anatomy thì có thể sử dụng trong điều trị tủy lại để lấy Guttapeka được không? Thì thầy có trả lời rằng là thầy không sử dụng những cái file đắt tiền như true anatomy để lấy Guttapeka, mà đối với những trường hợp mà điều trị tủy lại thì thông thường sẽ sử dụng những cái file ít tiền thôi, hoặc là lấy những cái cây như là Gates Glidden số 1 để lấy Guttapeka. Còn những cái file mà đắt tiền và có hiệu quả trong tạo hình thì thầy sẽ sử dụng để tạo hình cái hệ thống ống tủy. Another question is, can you precise how you pass in the severe curved canal? Yes, the secret is the manual negotiation. Once you achieve a
number 10K file lost at full working length, also the mechanical glider can get there, and also the true anatomy can get there. There are no secret. They are hyper flexible file and they can do the job. Thì câu hỏi của bạn là thầy nói rõ hơn là cách thầy đi qua được những cái ống tủy mà gập góc, những cái ống tủy có những cái khúc cong gập góc ấy, thì thầy có trả lời rằng là thực tế ra thì trên lâm sàng không có thể có cái cách nào mà để nói cho từng trường hợp cụ thể, nói cho tất cả các trường hợp mà trong từng trường hợp cụ thể. Thì cái quan trọng nhất ấy là chúng ta phải định vị và đi được qua các cái đoạn cong này bằng các cái phai tay để chúng ta tạo được những cái đường trượt, tức là mở rộng tối thiểu. Sau khi mà chúng ta đã làm được điều này thì tất cả các cái file mà có cái độ dẻo như là true anatomy thì nó sẽ có thể tự đi được và tạo hình cái đoạn cong này. And let me add another detail, please. In that case, the file is single use. This means that I use a new rotary file, never used, and it's just single use because there is a high stress for it. Thì là thầy cũng có nói thêm là đối với những trường hợp khó như thế này thì chúng ta sẽ sử dụng file một lần, chúng ta đừng sử dụng lại những cái file mà đã đi qua được những khúc cong rất là khó này. Another question for the complication of sodium hypochlorite. If you have that complication, how can you deal with? Okay, the management. I need a longer lecture to explain, but the question is interesting. In that case, I leave the tooth open in order to let it bleeding and remove the irritants. Then I give painkiller, antibiotics, and steroid anti-inflammatory. Thì câu hỏi của bạn là trong trường hợp mà nếu hypochlorite natri được bơm rửa quá chót gây những biến chứng thì sẽ điều trị như thế nào? Thì thầy có nói rằng là nếu mà để giảng này thì thấy cần thiết phải có một cái bài giảng nó dài hơn như thế. Thế thì tuy nhiên thì nếu mà trong trường hợp mà gặp những cái biến chứng như thế này thì bạn sẽ phải để chống cái răng này để cho các cái dung dịch tiết cũng như là những cái dịch mà bị xuất huyết từ trong vùng nhóp ấy, nó sẽ được dẫn lưu ra ngoài. Bạn sẽ cho bệnh nhân uống kháng sinh, cho bệnh nhân uống giảm đau và sẽ cho uống chống viêm steroid. Thank you. Ice bag compresses for the first 24 hours. The day after, warm gauzes to stimulate revascularization. Sorry, can you repeat it? Yes, the first during the day of the accident, better to give to the patient ice bag compresses. The day after, better to put warm gauzes to stimulate the revascularization. Yeah, I got it. Thế thì đối với những trường hợp như vậy thì cái ngày đầu tiên thì mình sẽ cho bệnh nhân chườm lạnh một chút, nhưng mà sang đến ngày thứ hai thì để tăng cái tái tưới máu để cho cái quá trình liền thương thì chúng ta sẽ chuyển sang là chúng ta sẽ chườm ấm cho bệnh nhân. You have another question. Can you explain why you use orifice modifier after using anatomy glider? Okay, it's due to the diameters. I use 6, 8, and 10. Then the glider, it's actually 17. And then the orifice modifier is 20 in the coronal third to have a gradual increase of the diameter of the files. Thế thì bạn có hỏi rằng là tại sao thì có hai câu hỏi gần nhau ở đây. Là bạn có hỏi là tại sao thì lại không dùng mũi orifice modifier trước glider, tức là bạn ấy muốn dùng giống như là cái quy trình bình thường là quy trình cloud down đấy ạ, mình sẽ mở rộng cái orifice trước, sau đó thì mình sẽ dùng glider. Nhưng mà ông ấy thì muốn nói rằng là vì là những cái ống tủy rất là khó mà mình đã sử dụng cái chiến lược là bảo tồn và dùng những cái file nhỏ, nên là ông ấy muốn sử dụng các file theo số tăng dần. Do vậy là ông ấy sẽ sử dụng các cái ca file số 06, 08 rồi số 10. Sau đó thì là đến cây anatomy glider là số 17 và cuối cùng thì mới đến cây orifice modifier là số 20. Thì nếu mà các anh các chị dùng trong quy trình như vậy thì nó sẽ an toàn hơn.
And you have another question. In the case of dental, apical dental anatomy, how can you three-dimensional obturate? Okay, when I use sternotomy, my favorite technique of filling is thermafil. So a warm technique, and this ensures a three-dimensional filling, of course, after a very good and deep irrigation. Thì thầy có nói rằng là nếu mà câu hỏi là nếu mà trong trường hợp mà những cái ống tủy chia nhánh 3, 4 nhỉ, mà có thể chia nhỏ như thế thì thầy làm cách nào để có thể hàn kín được thì thầy trả lời rằng là đối với những trường hợp này thì tôi sẽ sử dụng những cái kỹ thuật hàn nhiệt. Đôi khi thì có thể có những trường hợp mà phân nhánh ít thì có thể dùng thermafil, còn thông thường thì chúng tôi sẽ dùng những cái phương pháp hàn nhiệt. You have a lot of questions here. Okay. Can you someone are worried that in the passive pressure irrigation, the irrigant cannot reach the terminal of the canal. Can you explain again? Yes. One of the drawbacks of the positive pressure technique is the very limited movement of the irrigants ahead of the tip of the needle. And this is due to the presence of gas inside canals. This gas forms after the reaction of hydrolyzation between sodium hypochlorite and substrates and hamper the progression of the irrigant. Thì có một bạn có hỏi rằng là nếu mà trong cái trường hợp mà sử dụng cái kỹ thuật bơm rửa thụ động ấy, thì cái kim bơm rửa mà thụ động, kim bơm rửa dài mà đặt với lại ống hút ấy, thì liệu nó làm cản trở cái dung dịch bơm rửa nó tiếp xúc với toàn bộ cái vùng chóp răng hay không? Thì thầy có trả lời rằng trên thực tế nếu chúng ta không sử dụng cái bơm rửa thụ động này mà chúng ta sử dụng cái kỹ thuật bơm rửa chủ động, thì với cái kỹ thuật bơm rửa chủ động và cái đặc tính của hypochlorinary thì nó rất dễ tạo ra các bọng khí. Do vậy là nếu mà chúng ta không sử dụng cái kỹ thuật này thì cái dung dịch bơm rửa nó cũng không thể nào mà tiếp xúc được với lại cái 1/3 chóp. Tuy nhiên thì cái việc mà chúng ta dùng cái kim bơm rửa mà nối với đầu ống hút ấy, đặt ở vùng ngay sát cái chóp răng ấy, thì nó sẽ hút để làm cho tất cả các cái mùn ngà cũng như là các cái bọt khí mà sinh ra do cái dung dịch bơm rửa nó sẽ được hút ra. Và chính vì hút được các bọt khí này thì cái dung dịch bơm rửa nó sẽ có thể tiếp cận được với lại cái vùng chóp. Thì có một cái câu hỏi khác nữa của bác sĩ Thái Sơn. Bác sĩ Thái Sơn có định hỏi trực tiếp không ạ? Tôi đọc luôn câu hỏi của bác sĩ Thái Sơn ạ. Regarding the obturation technique with sternotomy, what size and taper of heat tip do you use in your practice during down packing? And is supposed to be small enough to reach 4 to 6 millimeters short of working length? Yes, mainly, as I told you, I use thermafil when I use sternotomy, but some cases I performed with a neat source. It's the Gata Smart by Dentsply. There is a very thin tip. It's a 40 at the tip, and it's 2.5% tapered, and it usually gets 4 to 6 millimeters from the working line. Câu hỏi của bác sĩ Sơn là trong những trường hợp mà chúng ta sử dụng cái sternotomy thì đối với cái đầu tip thì chúng ta sẽ sử dụng cái đầu tip kích thước như thế nào và cái độ thuôn làm sao để chúng ta có thể tiến hành down pack cách chóp từ 4 đến 6 mm. Thì thầy có nói rằng ấy, là trong những trường hợp mà sử dụng sternotomy thì nếu mà ống tủy rất là nhỏ và kết thúc với những cái file nhỏ thì chúng ta có thể sử dụng những hệ thống thermafil có kích thước tương ứng. And how about if we don't have a thermafil for sternotomy? How can we down pack with another kind of obturation?
Like Of course, you can perform several kinds of obturation with tronatomy. If you don't have thermophil, I recommend to use tronatomy dedicated cones to warm them with an heat source and perform a mini warm vertical compaction. But if you don't have an heat source, you can do the single cone technique of filling with bioceramic sealers. Ngoài ra tôi còn có hỏi thêm là nếu mà không có thermophil ấy thì mình sẽ làm như thế nào, thì thầy có trả lời rằng là nếu mà không có thermophil ấy, thì chúng ta sẽ sử dụng cái hệ thống lèn mà có cái đầu rất là nhỏ. Tuy nhiên nếu mà trong trường hợp chúng ta không có cái đầu nhỏ tương ứng thì đối với lại trường hợp này chúng ta vẫn có thể sử dụng được kỹ thuật single cone. Sorry, a little bit. Another question. You have another question for the apex locator. The zero on the apex locator is true working length, or you should be 0.5 millimeter short of it. In my hands, this is not a problem because I always check the working length with paper points. And so on the basis of the drawing of the canal, I can calculate also a 1/4 of a millimeter and check if the apex locator is telling me a precise reading. But I get to the zero of the apex locator during shaping, a bit shorter, a 1/4 of a millimeter short, to be precise. Thì câu hỏi của bạn ấy là nếu mà trong những cái trường hợp mà khi mà chúng ta đo bằng cái máy định vị chóp ấy, mà báo không thì chúng ta có phải cắt ngắn đi 0,5 mm để chúng ta tiến hành toàn bộ cái quy trình tạo hình hệ thống thủy cũng như là lèn hệ thống thủy hay không. Thì thầy có nói rằng là thông thường ấy thì tôi có cắt ngắn đi nhưng mà ít lắm, nó chỉ khoảng độ 0,25 mm thôi. Nhưng mà thông thường ấy thì đối với lại cái việc mà chúng tôi quyết định là làm như thế nào ấy, thì thông thường tôi sẽ thực hiện thêm một cái cách nữa là chúng tôi sử dụng côn giấy để có thể là đo lại, xác định lại chiều dài làm việc một lần nữa cho đúng. Do you have another question? Can you tell us how to manage to accurate the Wayne's type for canal case with small orifice like a mandibular incisor? Well, you have to use, you have to manage gutta-percha cones is the best way to feel this kind of anatomy. And I recommend to do this kind of condensation under big magnification, better a microscope. You can see the arrival of the cones in the right position, and then you have to feel them. So good magnification is essential. Thế thì bạn ấy có hỏi rằng là đối với những trường hợp mà có cái phân loại Wayne số 4 ấy, ở những cái hệ thống ống tủy mà của cái răng hàm, của cái răng cửa hàm dưới ấy, thì ông ấy sẽ hàn bằng cách như thế nào với lại một cái miệng của ống tủy nhỏ như thế này. Thế thì ông nói là thầy có nói rằng là đối với những trường hợp như thế này thì bắt buộc chúng ta phải sử dụng những cái phương tiện hỗ trợ và là chúng ta phải phóng đại giới tính hiển vi thì chúng ta mới có thể làm được. I'm sorry. Chị muốn hỏi Chi là làm thế nào để cho các cái bạn bấm vào participant thì chị không thấy. Dạ, không thấy. Thưa chị Vân ơi, để em bấm cho chị ạ. Rồi em bấm nhé, em bấm nhé. Dạ, thưa các vị bác sĩ, là em thấy ở đây thì mình có 2 bác sĩ đang muốn trực tiếp trao đổi với câu hỏi với lại Dr. Filippo. Thì đầu tiên là Miss Nga, thì em sẽ mở mic để cho Miss Nga trao đổi trực tiếp ạ. You have two participants who are raising hands to ask you directly. Okay. Please. It's okay.
Chị Nga ơi, chị Nga có nghe em nói không ạ? Vậy thì em xin để cho chị Linh Như ạ. Chị Linh Như ơi. Sorry bác sĩ Vân là Hình như là cái núm có đấy của mở ở làm to chị talk là cho nó các có vấn đề. Chị bấm vào participant thì đây đúng rồi. Đây chị nhìn thấy đây không? Đây. chị Ngọc Phạm ạ. Yeah. Dạ. Xin mời chị Ngọc Phạm đặt câu hỏi cho bác sĩ ạ. Welcome, Doctor. Thank you for your interesting lecture. And for the question of my college, may we use the because later you said that we use the get glidden number 1 to remove Gotrabaka for the retreatment case, but if because I know that get glidden just work in the stress canal, and if the Gotrabaka in the curvature of canal, we can enter the get glidden into that. Yes. Option. Yes. Yeah. You are totally right. I use the Gates Glidden number 1 under the microscope, only in the straight portion of the canal to unfill the easy part of the canal. Then I put a drop of solvent inside the canal and I use manual files dedicated to retreatment, the C+ file. They have a very sharp tip, pyramidal tip, and along with the use of a solvent, they pass through the material in the middle third, even if it's curved, and also the apical third. Yeah, thank you. Very well. Chị Ngọc thì chị có hỏi rằng là đối với những trường hợp mà điều trị tủy lại thì thầy có nói rằng là thầy không sử dụng những cái file đắt tiền mà sử dụng get glidden số 1. Tuy nhiên thì get glidden số 1 thì thực sự là chỉ có thể lấy đi Guttapeka ở những đoạn ống tủy thẳng thôi. Còn những ống tủy mà đoạn cong thì không có chỉ định sử dụng get glidden, thì trong những trường hợp đó thì thầy sẽ sử dụng những dụng cụ như thế nào? Thì thầy có nói rằng là đối với những trường hợp như vậy thì đúng là không thể sử dụng được get glidden qua các đoạn cong, và thầy sẽ sử dụng C+ file. Đối với C+ file thì cũng sẽ uốn cong cái đầu file, và đối với những trường hợp khó thì sẽ phải hỗ trợ thêm bằng sử dụng các cái dung môi làm tan Guttapeka. Thì với cái tác động của dung môi làm tan Guttapeka thì cái C+ file này có thể là tạo được một cái đường vào để hỗ trợ cho việc là lấy đi cái phần Guttapeka, và sau khi mà lấy đi cái Guttapeka xong thì chúng ta mới có thể tạo hình được bằng hệ thống runatomy. Chị Ngọc thấy đã được chưa ạ? You have another question here. Có một bạn có hỏi thầy rằng là thầy không thấy nhắc tới việc sử dụng hệ thống siêu âm để kích hoạt dung dịch bơm rửa, thì tôi thấy rằng là vì là thầy đã nhắc tới rồi nên xin phép và không hỏi. Thầy nói rằng là thầy thích sử dụng các hệ thống sóng âm, và các hệ thống sóng âm này thì sẽ làm tan được các cái bong bóng bọt khí sinh ra khi mà chúng ta bơm rửa bằng hydroxit canxi. Thêm một cái câu hỏi khác nữa. You have another question. What kind of solvent can you recommend us for retreatment? Yes, it depends on the material you have inside canal, but I prefer chloroform-based solvents or orange solvent to dissolve gadapercha and zinc oxide sealers based. Câu hỏi của bạn ấy là bây giờ chúng ta thầy có thể nói rằng là thầy có thể giới thiệu một cái loại solvent nào
các loại dung môi nào để có thể làm mềm Guttapeka, thì thầy nói rằng là như thầy thì thầy thích sử dụng các cái loại dung môi mà có cái chất nền là chloroform. Tuy nhiên thì nó phụ thuộc vào cái việc là trong lòng của ống tủy chúng ta có cái gì. Nó có Guttapeka hoặc là nó có oxit kẽm với lại eugenol. Thì trong một số các trường hợp thì thầy có thể sử dụng các cái tinh dầu khác như là tinh dầu cam. Nhưng mà đối với Guttapeka thì có hiệu quả nhất là các cái dung môi mà có chất nền là chloroform. You have another question? Okay. Is there any system of post or fiber post customized for tronatomy? I don't know about this, but usually tronatomy perform minimal invasive preparation, so they don't weaken the tooth and you don't need the post after tronatomy. But I don't know if in the future Dentsply will produce a dedicated post. Thì bạn ấy có hỏi rằng là nếu mà sử dụng cái tronatomy thì có cái hệ thống chốt sợi nào mà nó cái tối ưu hóa cho cái sử dụng cái hệ thống tronatomy không? Thì thầy trả lời là thực ra thì thầy cũng không biết cái điều này, bởi vì là nếu mà khi mà đã sử dụng tronatomy rồi thì nó đã bảo tồn tối đa rồi, thì cái việc mà sử dụng chốt thì hy vọng là sau này Dentsply sẽ có một cái hệ thống chốt tương ứng. Of course, if you actually need to place a post, please use a traditional file to shape the canal, and then it's easier to place a post like ProTaper or Wave1 or your favorite file. Thì nếu mà bạn đã có một cái kế hoạch ngay từ ban đầu là bạn sẽ sử dụng cái chốt sợi hoặc là các hệ thống chốt khác để tái tạo thân răng sau khi điều trị nội nha, thì bắt buộc bạn sẽ phải sử dụng các hệ thống file khác, có thể là ProTaper Go hoặc là Wave1 Go. Do you have another question? How can you choose the final shaping file? In difficult canal, I prefer to finish with small or prime because they have a smaller apical, smaller tip. So it's safer in difficult anatomy. But if I'm managing the larger canal or there is a need to enlarge because it is an infected case, of course, I will select the medium. Thì bạn có hỏi là cách chọn file kết thúc cho cái từng đường kính ống tủy, thì thực ra ấy, thì thầy lại cũng nói lại thôi, vì trong cái bài giảng này thầy đã nói rất kỹ rồi. Trong những trường hợp mà ống tủy cho dù là hẹp nhưng mà có những cái tổn thương quanh chóp cần phải mở rộng thì thầy cũng có thể kết thúc ở những cái file là file medium, tức là cái file màu xanh lá cây. Còn nếu mà đối với những trường hợp mà cho dù là cái ống tủy nó cũng đã rộng rồi, thế nhưng mà tủy thì viêm không hồi phục và không có tổn thương quanh chóp, thì đối với những cái việc mà chúng ta không cần thiết phải mở rộng vùng chóp thì chúng ta vẫn có thể sử dụng được những cái file nhỏ, ví dụ như là file prime. Có ai có câu hỏi gì khác nữa không ạ? Dạ chị Vân ơi, có một câu hỏi mà bác sĩ gửi vào trong cái phần chat á, em đọc câu hỏi cho bác sĩ Vân luôn nha. Anh Phan Nhật có hỏi là nếu chất hàng là MTA thì có cách nào có thể lấy ra được không ạ? You have another question is not related to anatomy. So if the root canal was obturated with MTA, how can we remove MTA from the root canal? Ultrasonics under visual control. Thì bạn ấy có hỏi như vậy và thầy trả lời rằng là nếu mà lấy MTA ấy, thì chỉ có thể lấy được bằng siêu âm thôi, bằng một số các cái mũi đặc hiệu. So I think that so there will be more questions that will be sent to your email because No problem. They are all welcome. Thì nếu mà các anh chị nào ấy mà có những cái câu hỏi sâu hơn nữa và muốn hỏi riêng thầy thì mong các anh chị sẽ email vào cái địa chỉ ở trên này của thầy. Thì nghĩ là hết câu hỏi rồi Chi ạ.
Dạ vâng ạ. Dạ vâng, một lần nữa thì Dance Sirona Việt Nam xin chân thành cảm ơn tất cả các quý vị đã dành thời gian tham dự đến hết chương trình hội thảo, đặc biệt là hai vị diễn giả Dr. Filippo và bác sĩ Vân. Hy vọng hội thảo này đã giúp quý vị cập nhật những thông tin quý giá về phương pháp điều trị nội nha mới, đảm bảo an toàn, hiệu quả và rút ngắn thời gian điều trị. Dance Sirona Việt Nam xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình hội thảo tiếp theo. Thank you so much, Dr. Filippo and Dr. Hồng Vân for your spending time with us today. You are very welcome. Welcome. Thank you very much for your wonderful lecture and very nice to see to listen to you again. And I hope that in the near future we can have more. And I have to thank you. My pleasure. Thank you. Thank you so much. Yeah. Bye bye. Bye bye. Bye bye. See Bye. you hopefully soon. Thank you. Dạ cảm ơn Bye. bác sĩ Vân rất là nhiều ạ.